Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Giỏi quá, cả nhà chúng ta đã có siêu thị 600 mét vuông rồi, cha ngốc, ha ha, mẹ tốt nhất. Tiểu cô nương khả ái. Đánh cha nữ chủ và làm tổn thương nữ chủ, xé quần áo mới của nữ chủ, tiếng len canh nghèo nàn, đến chùa cũng lắc đầu. Không ngờ anh ấy lại thay đổi diện mạo chỉ trong một chiều, đón được con trai của cố hoàng đế, làm giàu không còn là giấc mơ nữa. Đây là đâu? Chẳng lẽ tôi là một người trưởng thành, còn bị bắt cóc bán đến vùng núi này? Vợ con tôi đâu? Diệp Đại Cường vội vàng nhìn xung quanh, cuối cùng cũng nhìn thấy Lý Tiểu Đình. Và Diệp Đại Bảo nằm trên mặt đất. Người phụ nữ này rất giống vợ tôi, nhưng vợ tôi hơn 40 tuổi rồi, cô gái này nhiều nhất là 30, và cô bé này trông cũng khoảng 3-4 tuổi. Nó giống hệt con gái tôi khi còn nhỏ. Mặc kệ đi, thử xem. Anh điên à? Anh là chồng tôi, phải không? Vợ em làm anh sợ chết khiếp. Anh thật sự rất sợ đây không phải hai người. Làm sao anh có thể sống được? Thật tuyệt vời, vợ có thể cho anh ôm không? Diệp Đại Cường ôm Lý Tiểu Đình hú lên. Diệp Đại Bảo nằm trên mặt đất đều bị đánh thức. Làm sao chơi điện thoại di động cũng có thể ngất xỉu được? Lẽ ra ta không nên ăn chiếc bánh nào? Ai đây? Đau đầu quá. Diệp Đại Cường nhìn chăm chăm Diệp Đại Bảo để xác nhận đây có phải là con gái mình hay không. Hắn ta đã nghĩ ra một mẹo nhà vô bao bọc con hổ. Ngươi là một em bé dễ thương, khi nào có trăng sáng? Nhìn lên trên đầu mình. 1.415.926 ngươi thử ghi nhớ đi. Tiểu Đình là con gái chúng ta. Nhưng Đại Bảo, lần sau đừng nói bố con là em bé dễ thương nhé. Diệp Đại Bảo lúc này mới nhìn rõ tình hình trước mắt. Tình huống này là gì? Không phải con thức khuya chơi điện thoại sao? Mọi người có cần làm như vậy để con phải sợ không? Gia đình chúng ta không có bất kỳ tài sản nào thừa kế, nên đừng thử thách con theo hướng cực đoan này. Con không ngốc. Chuyện nhỏ này mà còn dùng sức như vậy để diễn một vở kịch. Sau này con chơi điện thoại ít hơn, tập thể dục nhiều hơn được không? Đừng diễn nữa. Diệp Đại Bảo nói chuyện nửa ngày, lúc này mới nhận ra vẻ mặt của bố mẹ rất kỳ lạ. Nó giống như bị táo bón. Chúng ta chắc là gặp phải chuyện rắc rối rồi. Giống như những gì em nhìn thấy trên tivi. Vợ à, chúng ta xuyên không đến thời cổ đại rồi. Không thể nào, chuyện ấy sao có thể có thật trên thế giới này? Tất cả đều là giả. Tất cả đều là mù quáng. Vậy em nói xem thân thể chúng ta giải thích như thế nào? Không có gương. Em mà xem bàn tay của em, nhìn anh và con gái xem. Quên nó đi, chỉ cần chạm vào mặt em, không còn nếp nhăn nữa. Phụ nữ của Nhiên quan tâm nhất vẫn chính là khuôn mặt mình. Lý Tiểu Đình vội vàng sờ vào mặt. Chúa ơi, không còn nếp nhăn nữa. Các đường trán, đường mắt và nếp nhăn trên mũi đều biến mất. Thật sự là biến mất rồi. Xuyên không qua thế giới này có ảo lắm không? Bố ơi, con rất nhớ siêu thị lớn 600 mét vuông của chúng ta. Diệp Đại Bảo nghĩ đến đồ ăn vặt, không khỏi chảy nước miếng. Nhưng giây tiếp theo, sao ta về do? Lao ảnh sao? Ba mẹ ơi! Diệp Đại Bảo lớn tiếng gọi ba mẹ mấy tiếng, nhưng không có phản hồi. Cô ấy hoảng sợ ngay lập tức. Nhưng cũng đã đến rồi, ăn no rồi tính sau. Không, ta phải quay lại. Nếu không cha mẹ sẽ buồn và tuyệt vọng biết bao. Vừa mới ở dưới bàn để quay về. Bạn thân mến, ta muốn quay lại. Thật sự đã trở lại rồi, ba mẹ tốt quá. Chúng ta có không gian. Con cái, không gian là gì? Không gian. Diệp Đại Bảo giải thích cẩn thận cho bố mẹ. Diệp Đại Cường, Lý Tiểu Đình vẻ mặt bị sốc. Đại Bảo, ý con là siêu thị của chúng ta cũng đi theo chúng ta sao? Con có loại chuyện tốt như thế này sao? Diệp Đại Bảo thấy vậy lại chui vào đáy bàn, trong lòng thầm nghĩ về siêu thị. Quả nhiên lại mang về một đống đồ ăn vặt. Hai vợ chồng trên mặt cuối cùng cũng nở nụ cười. Cuối cùng cũng có chút chuyện vui rồi. Đúng rồi, vợ. Nghe anh nói, trước tiên đừng chạy lung tung. Chúng ta không biết ai cả, Đường cũng không biết. Tính cách không giống nhau, rất dễ lộ bí mật. Đừng để bị bắt và đối xử như một con quái vật vậy. Một nhà 3 người, không ai đi đâu. Đã lâu lắm rồi mấy người mới tỉnh dậy, vẻ mặt đều là ngốc nghếch. Tiêu hóa ký ức, tiêu hóa xong trên mặt càng biểu thị sự choáng váng hơn. Ngạc nhiên, bố mẹ, con đoán bố không bị táo bón, cũng chính là có trí nhớ rồi. Ôi, cái thân thể này của tôi giống như là công cụ bị người ta điều khiển. Không sao, đi tìm ngôi làng nào đó thôi. Rắc rối do hai nhà Hứa Kiến và Chu Thị gây ra. Thật ngu ngốc. Em cũng không khá hơn là mấy. Đi bộ cũng bị ngã. Cứ như vậy, đầu em như bị vỡ ra. Suýt nữa thì thành con ngốc rồi. May ba mẹ bán nổi sắc để cứu em. Bố mẹ vô cùng thất vọng. Anh trai và em trai cũng ghét em, cuối cùng tách ra. Con cũng đã nhận được đó. Con thích một anh chàng trong làng tên là Hứa Minh. Trên đường đi bị chặn đường, con bị chặn ở trong nhà để cung cấp thực phẩm và đồ uống. Người ta chưa bao giờ để ý đến con. Khi biết anh ấy thích Trương Mẫn, con còn đi xé quần áo của người ta. Có rất nhiều chuyện buồn cười. Ba người họ im lặng sau khi đã tiêu hóa hết ký ức của mình. Cô bé độc ác, đánh cha nữ chủ và làm tổn thương nữ chủ, xé quần áo mới của nữ chủ, tiếng len canh nghèo nàn. Thực sự rất khốn khổ. Thật xấu hổ khi phải ở lại đây. Sau này còn làm sao ra ngoài được? Ba mẹ, kiếp trước hai người của thật đã làm điều ác. Chúng ta đã làm gì? Cả đời chưa từng làm chuyện xấu.
Bố mẹ con lúc còn trẻ luôn làm những việc tốt. Đứa trẻ rơi xuống nước, được bố con cứu lên. Làm người tốt không được báo đáp thì thôi, còn rơi vào kết cục như thế này, cho dù muốn xuyên không. Đừng nói về hoàng tử và quý tộc, cho dù vẫn là nông dân, vậy cũng phải là người trung thực. Chuyện gì thế này? Ấy ya, thật là khổ quá gì. Bố mẹ, con không có ý đó. Ý con là bố mẹ đã sinh ra con, cái thứ chết tiệt đó. Nơi này là nơi trong tiểu thuyết con đã đọc. Cả nhà chúng ta đều là nhân vật trong tiểu thuyết. Tất cả là lỗi của con, nếu con không nói vớ vẩn, miệng nói ra những điều tồi tệ và phàn nàn về cuốn tiểu thuyết này, chắc chúng ta cũng sẽ không đến nơi này. Diệp Đại bảo con khá thông minh, nước mắt còn rơi nhiều hơn. Lý Tiểu Đình đưa tay xoa đầu, nhìn con gái có vẻ tội lỗi. Cô ấy vẫn mềm lòng rút tay lại. Ha ha, may mắn, diễn xuất mấy năm nay của mình càng ngày càng tốt. Con gái, đừng giả vờ nữa. Nói xem trong tiểu thuyết gia đình chúng ta là nhân vật phản diện sao? Sau đó thì sao? Chuyện gì sẽ xảy ra? Kết thúc như thế nào? Có thể tẩy trắng được không? Chúng ta có thể gặp lại nhau nữa không? Mê mơ, bố ơi, bố đánh trúng nam chủ của bố rồi. Nam chủ sau này là đại quan. Mẹ ơi, mẹ chủ nhân của mẹ chính là nữ chủ, là vợ của đại quan. Mẹ, con đã xúc phạm cả nam chủ và nữ chủ. Một xong. Đừng giống như bóp kem đánh răng. Cha bị nam chủ đánh sắp chết rồi. Mẹ ơi, mẹ cũng bị nam chủ sắp xếp người trừ khử rồi. Còn con bị bán đi làm trong lò. Sau đó vì không thể chịu đựng được nữa thì chết. Nghe những cái chết này, Diệp Đại Cường và Lý Tiểu Đình liền rủ nguyên chủ. Đồ ngốc, làm những điều ngu ngốc. Bây giờ để chúng tôi tiếp quản thân thể này. Mọi chuyện đều đắc tội xong rồi thì còn làm gì nữa. Xuyên không chẳng vui tí nào. Ôi, con trai chúng ta đâu? Chúng ta không phải là một nhà 4 người cùng nhau sao? Ồ, vâng, chúng tôi có một đứa con trai. Tệ thật. Tiểu Bảo, đừng vội, chúng ta cùng nhau tìm. Ba người bắt đầu lo lắng, tìm nửa ngày, cuối cùng nhìn thấy một cậu bé bất tỉnh trong nhà bếp, 4 hoặc 5 tuổi. Diệp Đại Cường run rẩy, tay thăm dò hơi thở. Không thở. Con trai tôi. Tiểu Bảo. Mẹ xin lỗi con. Giờ mới nhớ đến con. Nước mắt Lý Tiểu Đình rơi trên mặt Nam Hải. Đột nhiên mắt Nam Hải mở to. Các người là ai? Sao lại ở trong phòng ngủ của ta? Ha ha, Tiểu Bảo, em đang giả vờ gì ở đây? Trông em rất dễ thương khi tức giận. Đúng vậy, Tiểu Bảo, ta là bố con. Nhìn xem có trẻ không? Tên trộm này sao? Dám vô lễ với ta như vậy. Ai đó bắt hết bọn họ cho ta. Và đồng thời bắt luôn những người trước màn hình không tin video này. Nếu bấm vào trái tim màu đỏ thì được thưởng 10.000 lượng vàng. Cả nhà chúng tôi đã có siêu thị 600m². Chà ngốc, ha ha, mẹ tốt nhất. Tiểu cô nương khả ái, ha ha. Đánh cha nữ chủ và làm tổn thương nữ chủ, xé quần áo mới của nữ chủ. Tiếng len canh nghèo nàn, đến trội cũng lắc đầu. Không ngờ anh ấy lại thay đổi diện mạo, đón được con trai của cố hoàng đế. Tên trộm, sao lại dám tàn nhẫn với ta như vậy? Ai đó bắt hết bọn họ cho ta. Và đồng thời bắt luôn những người trước màn hình không tin video này. Nếu bấm vào trái tim màu đỏ thì được thưởng 10.000 lượng vàng. Đến rồi, em trai của tôi. Nhìn cánh tay nhỏ bé này xem, khuôn mặt nhỏ bé của bắp chân vẫn còn trắng bệch. Thật là một tội ác lớn. Mặc dù vẫn còn ngu ngốc, nhưng thức dậy là được rồi. Sau lời nói của Đại Bảo, Tiểu Bảo cúi đầu nhìn rõ tay và chân của mình. Có gì đó không ổn, chuyện gì vậy? Tại sao ta lại biến thành như vậy? Những người này là ai? Trông cũng không giống sát thủ. Đừng vội, mắc xỉu là chuyện bình thường. Chắc cũng giống chúng ta, cũng là để tiếp nhận ký ức của cơ thể ban đầu. Đâu giáp đâu, cũng không biết con trai chúng ta là người như thế nào. Bố mẹ, bố vừa nghe anh ta tự gọi mình là con phải không? Bố vừa thở dài, đúng hình như là vậy. Baygyo đột nhiên tỉnh lại, chắc chắn cũng đã xuyên không như chúng ta. Hơn nữa anh ta cũng là một vị hoàng đế nhỏ, cũng không biết là hoàng đế phương nào. Có chuyện gốc cũng không có cái này, cũng không có kịch bản hoàng đế đi qua. Bằng cách này, cốt truyện đã thay đổi. Đây không còn là một tiểu thuyết nữa. Chúng ta vượt qua đây là thế giới thực. Chuyện gì xảy ra sau đó cũng sẽ có hiệu ứng cánh bướm khi chúng ta đến đây, đúng không? Đứa trẻ này sẽ là hoàng đế, cũng không biết là minh quân hay hôn quân. Nếu là một người có nhân cách tốt, chúng ta nuôi nó như con trai của mình cũng được. Nhưng hãy nghĩ xem con trai mình sẽ làm hoàng đế, cảm giác thế nào? Có một loại ảo giác mình là Thái Thượng Hoàng. Hôm Đại Cường, xin đừng ảo tưởng nữa. Ta trước tiên nghĩ nếu đây là một vị hoàng đế tốt và có học vấn, chúng ta để hắn đi thi cuộc thi hoàng gia để trấn áp nam chính. Để hắn không làm đại quan, chúng ta cũng sẽ an toàn. Có lẽ còn có thể cho chúng ta một vị trí nào đó để chúng ta sống hết phần đời còn lại. Lý Tiểu Đình tưởng tượng đến đây, lập tức ôm Diệp Tiểu Bảo nằm trong lòng, vẻ mặt yêu thương nhìn hắn. Đừng để anh ảo tưởng về bản thân mình, hãy tự mình nhập vai. Mẹ ơi, con đói rồi, cứu đứa trẻ tội nghiệp đi mẹ. Tự nấu cháo đi. Đó không phải là thùng đựng gạo sao? Diệp Đại Bảo nhận ra thực tế, nhanh chóng đi mở thùng gạo, nhìn thấy đáy thùng chỉ còn lại vài hạt gạo. Ồ, tất cả đều là giả, chỉ còn vài hạt gạo thôi. 4 người chúng ta một người ăn 2 viên có đủ không? Đại Bảo, con có nghĩ mình đang nói chuyện hài không?
Thật là một đứa con gái ngốc nghếch. Đại Bảo, con quên nhà chúng ta có không gian rồi sao? À đúng rồi, bố ơi, mẹ ơi. Vậy con đi đây. Bạn thân yêu của ta. Ta muốn đi siêu thị. Sau 10 phút, Diệp Đại Bảo mang mấy cân gạo và một túi thịt gà, vịt, cá vào bếp. Bố mẹ con đứng đó làm gì? Mau ra đường nấu cơm đi. Cô bé dễ thương của bố mẹ đói rồi. Được rồi, con gái. Lúc này Diệp Tiểu Bảo chậm rãi tỉnh lại, nhìn cảnh này trước mắt. Bất đắc dĩ thở dài ha xi xi. Ta vốn dĩ ngất đi về kiệt sức khi đang phê tấu chương, sao thức dậy đã đến đây rồi? Vừa rồi lại nhận được một đống ký ức lộn xộn. Người cha ngốc nghếch, người mẹ tuyệt vời và người chị song sinh không đáng tin cậy. Tệ quá đi thôi. Ba người đồng thời nhìn Diệp Tiểu Bảo đã tỉnh lại, bất kể trước đây là biểu hiện gì, bây giờ chúng ta đã trở thành người một nhà. Cậu bé này lại một mình xuyên qua đây. Đầu tiên, chúng ta phải làm cho cậu bé cảm nhận được sự ấm áp của gia đình. Dù sao sau này sẽ dựa vào cậu bé để bảo vệ chúng ta. Trên mặt đất lạnh quá. Suýt thì nói sai rồi. Bây giờ tôi là con trai của họ. Đừng để lộ khuyết điểm. Cậu bé, đừng diễn trò ngu ngốc này nữa. Không sao, lát nữa ta sẽ dạy cậu cách diễn xuất. Chị gái dễ thương. Cậu đang nói gì vậy? Tôi không hiểu. Làm sao em ngất xỉu vậy? Diệp Tiểu Bảo cố gắng giữ gìn sự ngây thơ của trẻ con. Trong lòng thầm nghĩ ta là người đáng yêu nhất. Cậu bé, nói thật đi, cậu là ai? Ta biết cậu không phải là Diệp Tiểu Bảo ban đầu nữa. Diễn kịch dưới một mái nhà thật mệt mỏi, phải không? Ôi trời, họ thực sự nhìn ra rồi. Đây chắc chắn không phải những người mà ta quen biết. Trước đây, trên mấy khuôn mặt này đều viết mấy chữ rốt nát. Trong mắt cũng thấy tục tĩu. Bây giờ trong mắt bọn họ lại lộ ra vẻ bình tĩnh và tự tin. Nhưng tôi không thể nói cho họ biết tôi thực sự là ai. Dù sao cũng không biết chi tiết, nói ra thì quá nguy hiểm. Các người là ai? Chúng tôi đến từ một thế giới khác, xuyên qua không gian. Nó thực sự nhàm chán, chả thú vị. Hay đến đây và cảm nhận mọi thứ trên thế giới. Tiên nhân hạ phàm. Làm sao ta có thể tin mọi người? Thật là thiếu hiểu biết. Ăn đi, đây gọi là bánh mì và sữa. Diệp Tiểu Bảo vẫn chưa đủ sốc khi đột nhiên xuất hiện những thứ kỳ lạ này. Trở lại với hiện thực, trong tay bị nhét đầy đồ. Mê mông, đây là đồ ăn nhẹ, bao bì lạ nhưng hương vị không tệ. Hộp sữa bò này cũng rất thú vị. Ống hút rất tiện lợi để uống sữa bò. Thì ra vật trên trời lại thông minh như vậy. Những thức ăn trên trời cũng giống như ở mặt đất. Thật không ngờ. Giờ phút này Diệp Tiểu Bảo đã tin chắc mấy người trước mắt quả thật là thần tiên trên trời. Ánh mắt cũng trở nên tôn kính. Nghĩ đến mình có một người chị thần tiên. Ngoài ra còn có một cặp cha mẹ thần tiên. Cho dù đế vương cũng chưa từng có loại phúc phận này. Ha ha ha, vì hoàng đế nhỏ này quá ngây thơ phải không? Ít như thế này. Em trai ăn kem cho đỡ nóng đi. Chúa ơi, ngay cả băng cũng có thể biến ra được. Thật tuyệt vời. Hương vị đậu xanh có vị lạnh. Đặc biệt rất sảng khoái. Một lát sau, Lý Tiểu Đình làm xong một bàn đầy đồ ăn. Mùi hương bay xa, bay đến tận ngôi nhà cũ của gia đình lão Diệp. Bởi vì toàn bộ số tiền đều được tiêu vào gia đình Diệp lão đại rồi. Bây giờ, trên bàn ăn của cả nhà chỉ có mấy bát cháo và một đĩa dưa chua. Này, ta có bị ảo giác không? Ta cảm thấy ta ngửi thấy mùi thịt. Cái này cũng thơm quá phải không? Nhà nào lại có tiền ăn thịt? Còn thơm như vậy nữa chớ. Ta cảm thấy như nó đến từ gia đình Diệp thúc. Là ngôi nhà gần nhất với chúng ta. Hình như tôi còn nghe thấy tiếng xào. Nếu như những người khác chắc chắn sẽ không nghe thấy. Chúng ta bán hết tiền của nó thì nó lấy tiền đâu mua thịt. Khi nào cũng suy nghĩ bằng phần dưới như ngươi thì khi nào mới suy nghĩ được chuyện lớn. À, ta rất tức giận khi có người nhắc về điều đó, nhưng lại sợ hãi mẹ chồng. Chỉ có thể cúi đầu tiếp tục uống cháo trắng thôi. Lúc này mọi người nghe thấy tiếng gõ cửa. Chào anh, cả nhà chúng ta đã có siêu thị 600 m² rồi. Chào ngốc, ha ha, mẹ tốt nhất. Tiểu cô nương khả ái, ha ha ha. Đánh cha nữ chủ và làm tổn thương nữ chủ. Tiếng len canh nghèo nàn đến con chuột cũng phải lắc đầu. Không ngờ anh ấy lại đổi diện mạo chỉ trong một chiêu. Đón một người con trai của cố hoàng đế, giấc mơ làm giàu không còn khi xa. Nào cũng suy nghĩ bằng phần dưới như ngươi. Tại sao ta ăn không no? Ta muốn ăn no. Vâng. Là ai vậy? Lại gõ cửa nhà người ta lúc không có chút lịch sự nào. Sau khi người con dâu mở cửa, nhìn sang trái và phải nhưng không thấy ai. Đứa trẻ nhà ai mà không hiểu chuyện như vậy. Nó chỉ là một trò đùa. Này, lão Diệp, có người để bát thịt bên ngoài. Cũng không thấy ai đã đặt nó. Có thịt ăn ngon quá. Cái này không phải do thằng thứ hai gửi đến đâu nhỉ? Vậy còn nên ăn không? Nếu nó đã mang đồ ăn đến đây, vậy thì... Ăn đi, các con mau ăn đi. Ông già, ba đứa con trai này của chúng ta quan tâm đến đứa lớn với đứa nhỏ. Chỉ có đứa thứ hai, dường như chúng ta chưa bao giờ quan tâm đến nó. Sau này hỏng rồi, cũng không dạy được nữa. Cuối cùng cũng chia cắt gia đình. Thật không ngờ, thằng hai lại mang thịt cho chúng ta. Đúng vậy, thằng thứ hai chắc một mình cũng không nỡ ăn, nên gửi đến đây. Ôi, đứa trẻ này thật là... Diệp lão, Thái lão hai người nhìn nhau một cái, đôi mắt ngập tràn niềm vui. Nhà Diệp bên này, cả nhà đang ăn thịt với cơm trắng.
Chúc cho những ai lướt qua video này đều thuận buồm xuôi gió, mọi việc đều thành công, cung hỉ phát tài. Có tiền có thể có tương lai, cha mẹ thần tiên. Cơm mọi người nấu ngon quá đi. Con chưa bao giờ ăn những món này trước đây. Ta khen cũng không tệ phải không? Nhưng linh hồn 33 tuổi của ta, sao gọi họ là cha mẹ luôn cảm thấy hơi khó xử. Vị tỷ tỷ này cũng rất tốt, cái gì cũng có thể biến ra, sau này đi theo chị ấy cũng sẽ không bị lỗ. Tiểu Bảo, cái này gọi là thịt heo chiên tiêu cay, ăn nhiều một chút, ăn cay sẽ khiến con vui vẻ. Em trai Thanh Châu đã qua vạn trọng sơn rồi, sau này chúng ta đi ăn đi. Mặc dù chúng ta là chị em sinh đôi, nhưng ta trông đẹp hơn ngươi, trẻ hơn ngươi. Nhớ sau này ra ngoài đừng gọi chị gái nhé. Tất cả những gì ta nhận được từ nhỏ đều là giáo dục hoàng gia. Đừng nói là ăn cơm, ngay cả tư thế đi bộ, tư thế ngồi đều phải chú ý đến nghi thức hoàng gia. Bây giờ đột nhiên cảm thấy có thể nấc cụt theo ý mình muốn. Thật là một điều thoải mái và dễ chịu. Sau bữa ăn, Diệp Tiểu Bảo rất hài lòng về bữa ăn, không chỉ vì thức ăn ngon, hơn nữa là vì có một loại cảm giác ấm áp như tràn đầy năng lượng tích cực. Nhưng sự thoải mái này không kéo dài được lâu, lại bị phá vỡ bởi tiếng gõ cửa của một vị khách không mời mà đến. Diệp Đại Cường, đi ra cho tôi, đừng co đầu lại. Ra khỏi đây ngay. Bồi thường chi phí khám bệnh ta nói cho người biết, ta đã phải nằm ở nhà nhiều ngày, uống rất nhiều thuốc, đừng nghĩ đến chuyện thoát khỏi chuyện này. Cha, mau đi mở cửa đi, cửa bị hỏng thì sao? Hứa Kiến, cậu làm gì vậy? Ngươi thử gõ thêm một cái nữa xem. Ta nói cho người biết, nếu ngươi làm hỏng cửa nhà ta sẽ bắt ngươi phải bồi thường. Hừ. Này lão kia, ta nói cho người biết, ta đã tốn 2 lượng bạc mua thuốc. Ngươi nhanh chóng bồi thường cho ta 2 lạng bạc, sao ngươi không đi cướp đi? Ta nói cho lão biết nhá, đừng hòng lấy một xu một hào từ ta. Đừng nghĩ đến chuyện đó, chỉ là vết thương ngoài da thôi, cho ngươi mấy quả trứng là được rồi. Mở cái miệng ra là 2 lượng bạc, ngươi muốn tiền tới điên à? Đến nhà ta để lừa đảo, kiếm tiền sợ là ngươi tìm nhầm người. Ngươi cũng không đi hỏi xem, ngươi dặn 8 thôn cũng không có ai nghèo hơn nhà tôi, ngươi cũng phải có chút lương tâm, cũng không thể chạy đến nhà tôi đòi 2 lượng bạc để giữ nguyên tính cách của nguyên chủ, nên bố mẹ tôi, đó thực sự là công việc khó khăn. Đúng vậy. Hứa Minh, con trai của Hứa Kiến, cũng không còn giả vờ nữa. Diệp thúc, cha ta muốn 2 lượng bạc của thật quá đáng rồi, nhưng chủ Diệp, người đã đánh cha ta làm cha ta bị thương. Cha tôi cũng không thể chịu tội vô ích, phải không? Chỉ mơ của trứng. Ôi, đừng đến nhà tôi nữa, đừng trách ta đánh ngươi một lần nữa. Tại bảo lấy môi của trứng ra đây. Vâng thưa bố. Tư Kiến vốn muốn nhảy ra tiếp tục mắng người. Môi của trứng thì dễ cho hắn ta quá, nhưng lại bị chính con trai mình giữ lại. Bố có thể lấy môi của trứng là tốt rồi. Nhà họ vừa bị chia ly và không có gì cả, ước tính chỉ có thể lấy ra 10 của trứng thôi. Còn nữa nếu còn tiếp tục ồn ào thì sẽ không còn gì đâu. Ồ vậy cũng được. Diệp Đại Bảo không muốn nhìn thấy khuôn mặt của Hứa Minh, nói đừng đánh giá mình cao quá, chọn ra 10 của trứng nhỏ nhất đưa cho Diệp Tiểu Bảo. Em trai, ta không muốn chửi người, việc này thì em làm đi. Được rồi, chị gái đáng yêu và xinh đẹp của ta. Diệp Tiểu Bảo khéo léo xách giỏ đi đến trước mặt Hứa Kiến và Hứa Minh, đột nhiên dừng chân kinh ngạc. Hứa Minh, tên tôi là Hứa Minh. Điều này có gì đáng ngạc nhiên, không phải là đầu óc cậu có vấn đề chứ? Diệp Tiểu Bảo nhìn thấy Hứa Minh nói như vậy, nhanh chóng lạnh mặt. Hứa Minh vừa chuẩn bị lấy giỏ trứng trong tay Diệp Tiểu Bảo, lại bị Diệp Tiểu Bảo né tránh, tự nhặt trứng trên mặt đất. Cha ta nói bồi thường cho các người 10 của trứng gà, các người lại muốn mang theo cả cái giỏ đi, làm gì có chuyện dễ dàng như vậy được, thật sự mất hết thể diện rồi. Những người xem náo nhiệt ở cửa nhìn thấy điều này đều cười trộm. Thấy tình hình này Hứa Kiến cũng không nói nhiều. Lấy trứng đi, ông ta kéo con trai mình với vẻ mặt u ám rồi rời đi. Trứng có vị rất ngon khi chiên, xem ra bữa ăn này không sao. Lần sau nhìn thấy Diệp lão nhị ta còn mắng hắn, bị đánh còn có thể đến xin trứng gà. Ha ha. Dân làng ở cửa thấy náo nhiệt xong rồi, tất cả đều chuẩn bị giải tán. Diệp Đại Cường đã ngăn họ lại. Mọi người đừng đi, nghe tôi nói này, tôi có chuyện quan trọng muốn nói. Cả nhà xuyên vào tiểu thuyết thời cổ đại, con nhận được một người con trai, biết được nguyên chủ làm chuyện xấu đều chịu hết tai tiếng. Bây giờ chúng ta muốn thay đổi xin sự tha thứ từ mọi người, nhưng lại bị dân làng chế giễu, và chúng tôi đã đi, và chúng ta bắt tay vào con đường tẩy trắng làm người tốt. Mọi người đừng đi, nghe tôi này, tôi có chuyện quan trọng muốn nói. Đại Bảo, Tiểu Đình, nhanh lại đây, hãy cùng nhau xin lỗi mọi người. Mẹ ơi, bố con lại muốn làm cái quái gì vậy? Tôi có một câu không biết nên nói hay không nên nói. Đừng nói, vâng ạ. Mọi người ơi, tôi là Lão Diệp, từng là một kẻ ngốc, đáng bị rơi vào hoàn cảnh như vậy. Nhưng sau khi trải qua tất cả những điều này, tôi cảm thấy được khai sáng. Sau này chúng tôi sẽ trở thành một con người tốt, mong muốn chúng ta sẽ sống hòa thuận trong tương lai. Có gì cần tôi giúp, nếu tôi giúp được, Diệp lão nhị nhất định không từ chối. Ôi trời, Diệp lão nhị, anh có thể thay đổi được bản thân mình được không? Có thể. Ai không biết đức hạnh từ anh, người đàn ông nghèo chăm chỉ làm vích. Đừng nói với chúng tôi chuyện này,
Anh đối xử tốt với cha mẹ anh là được. Xem cha mẹ của anh đã làm những gì, chuyện gì đã xảy ra. Ôi, bên cha mẹ tôi, sau này tôi nhất định sẽ hiểu thấu. Tôi sẽ bồi thường cho mọi người ở đây. Nhà chúng tôi bán được bao nhiêu ruộng, tiêu bao nhiêu tiền bạc, Diệp Nhị của tôi nhất định sẽ trả lại. Không chỉ tôi, vợ nhà tôi và con gái con trai đều phải thay đổi. Sau tuần này, gia đình chúng tôi sẽ thay đổi. Mọi người làm chứng đi. Làm gì vậy? Nói chuyện đi. Ồ, được rồi, tôi thề, tôi Lý Tiểu Đình từ nay về sau sẽ thay đổi trái tim và trở thành một người mới. Hy vọng mọi người cho chúng tôi một cơ hội. Con cũng thề, từ nay về sau là một đứa trẻ ngoan, một đứa trẻ tốt bụng, mang lại năng lượng tích cực cho mọi người. Người dân kia, kẻ mệnh đặt ra luật lệ cho đất nước này là ta. Các ngươi không phải tuân theo quy tắc. Làm thế nào một chiếc máy kéo có thể vượt qua một chiếc pha di? Chị gái xinh đẹp, chị đã dạy ta điều đó. Máy kéo là gì? Pha di là cái gì vậy? Và tại sao họ không phản ứng? Chẳng lẽ coi ta như không khí? À, chỉ là một món đồ chơi nhỏ giá rẻ. Em trai của ta, họ coi đệ như không khí, chứng minh họ không thể sống thiếu đệ. Đệ nghĩ xem, ai có thể rời khỏi không khí? Ô thế này, thật tuyệt vời. Đối mặt với sự thức tỉnh đột ngột của gia đình lão Diệp, mọi người nói chuyện, trong ánh mắt cũng đều là mỉa mai, vỗ mông rồi bỏ đi. Người nhà Diệp thấy vậy cũng trở về sân. Lão Diệp, sao anh không thương lượng trước mà lại nói điều này vậy? Thật là xấu hổ. Tôi gần như có thể đào một biệt thự bằng ngón chân của mình. Đây không phải là vừa vặn nhiều người sao? Nói một tiếng để người ta biết quyết tâm của chúng ta, tin hay không cũng được. Sau này ra ngoài để người ta nhìn thấy chúng ta không còn giống như trước nữa. Cũng có một câu nói, không phải còn là lão phù thủy, chắc chắn em cũng đã nghe qua rồi. Em hiểu rồi. Nói ra đi, chúng ta cũng nên để họ nghe thấy. Chúng ta biết chúng ta có lỗi với họ. Mặc dù việc này không phải do chúng ta làm, nhưng kể từ khi tất cả đã đến thế giới này, những người bên này là gia đình của chúng ta. Luôn trốn cũng không trốn được, phải không? Vợ, trước khi chúng ta đi qua đây chúng ta đã mất cả bố mẹ. Khi còn trẻ bận rộn kiếm tiền, cũng không hiếu thuận với người già. Điều này sẽ gây lo lắng cho cha mẹ. Chúng ta phải làm hết sức mình, bù đắp một chút tiếc nuối trong lòng. Ta cũng không biết có bao nhiêu người trong cha mẹ của họ cảm thấy như thế nào. Đại bảo, trong tiểu thuyết miêu tả thế nào, con cũng không biết. Con còn chưa đọc hết nó nữa. Con chỉ xem một phần nhỏ thôi. Phía sau cũng không biết xảy ra chuyện gì. Con không thích đọc bình luận khi đọc tiểu thuyết hoặc xem video. Con cảm thấy bình luận ảnh hưởng đến phán đoán của con về cuốn sách này. Con quá tức giận về cái kết của ba chúng ta, không nhịn được mới xem. Ai đó đã đọc phần đánh giá tiểu thuyết. Đại bảo, con nghĩ cách đi xem xong quyển tiểu thuyết này đi. Có lẽ sau này sẽ biết chúng ta xảy ra chuyện gì. Trong lòng chúng ta cũng đã có dự định. Một số việc biết trước còn có thể lên kế hoạch sớm. Được rồi, con đi đây. Họ nói gì vậy? Quên đi, nghe không hiểu. Được ăn no lại không phải lo lắng, làm trẻ con thật tốt. Diệp Đại Bảo cũng cảm thấy Lý Tiểu Đình nói đúng, rồi nhanh chóng trở về phòng. Cái bà nhỏ, ta muốn về. Bạn thân yêu của ta, làm ơn đưa ta về siêu thị. Không ngờ siêu thị nhà ta lại thích một người lịch sự. Sau khi về siêu thị, Đại Bảo nhanh chóng tìm được điện thoại di động. Nếu tìm thấy tiểu thuyết, ta sẽ mở phần bình luận trước. Thật may mắn khi đọc được cuốn tiểu thuyết này. Không đời nào, nhân vật chính sẽ là người đàn ông và phụ nữ kinh tởm nhất mà tôi từng thấy. Ha ha, trời ơi, tác giả đang nghĩ gì vậy? Nữ chủ ngốc nghếch và ngọt ngào, nam chủ thì làm cho cuộc sống tươi đẹp. Nam chủ dựa vào quách hoàn, chặn kiếm cho hoàng đế đang đi tuần tra và bị đẩy ra ngoài trong cơn hoảng loạn. Cứ giả vờ như tôi tự nguyện làm vậy đi. Vậy thì tôi là một người có lòng hy sinh. Đúng vậy, nam chủ đã cứu hoàng đế, cũng chỉ đạt đến cấp 6 mà thôi. Thật sự quá bình thường. Anh ta được coi như là học giả trong làng, đến kinh thành liền lộ ra hắn là người không có kiến thức. Hoàng đế cũng không đỡ được. Tôi không phải là người duy nhất cảm thấy cuốn tiểu thuyết này của thực không phải người bình thường có thể viết ra được. Nhưng tại sao lại là tôi lại phải xem phần bình luận? Chẳng lẽ tôi là người con gái được chọn? Người hâm mộ, bạn cũng bình luận thử xem. Có lẽ giống như tôi, sẽ lên đến đỉnh cao của cuộc đời. Chào, tôi sẽ cố gắng hết sức để đọc xong cuốn tiểu thuyết này đây. Cho đến sáng hôm sau, Diệp Đại Bảo cuối cùng cũng đọc xong tiểu thuyết. Trong tay còn có một quyển sổ ghi chép dày đặc những chuyện lớn nhỏ sẽ xảy ra. Và phía bên kia, Diệp Tiểu Bảo cũng một đêm không ngủ. Tại sao tôi lại gặp Hứa Minh ở đây? Là Hứa Minh khi còn nhỏ sao? Ông nội, bà nội, bác, dì, cha con bảo tặng thịt. Những thứ này là do cha con làm việc đổi lấy. Được rồi, ta lấy thịt rồi, ngươi về đi. Tại sao tôi lại gặp Hứa Minh ở đây? Là Hứa Minh khi còn nhỏ. Lúc đầu tôi nghĩ đó là ai khác. Sau này khi làm quan, Hứa Minh sinh ra trong làng. Tiểu Bảo nắng đã lên rồi, mau dậy ăn cơm đi. Em trai, đệ cũng đã không ngủ cả đêm rồi phải không? Tất cả đã trở thành quá khứ rồi. Vậy em ngủ lại đi. Chị, em không cần. Em sẽ dậy ăn cơm. Bố, đóng cửa lại, ta có chuyện quan trọng muốn nói. Đừng giống như bố và con, đừng bí ẩn, hãy nói đi, con sẽ kể những chi tiết quan trọng ra cho mọi người nghe.
Trong tiểu thuyết nữ chính Trương Mẫn, chỉ là một tiểu bạch liên không có tâm nhãn gì. Không có gì đe dọa chúng ta đâu. Tiểu Minh hắn gặp may mắn. Đến Bắc Kinh thi rồi được gặp hoàng đế. Vô tình cứu giá, và được hoàng đế sắp xếp trừ quan lục phẩm. Sau này Hứa Minh liền chèn ép chúng ta. Vị hoàng đế này sao lại không thông minh vậy, luôn bị lừa trong bóng tối. Vị hoàng đế đó không phải chính là ta hay sao? Lúc đó thật sự là... Mẹ, con vẫn chưa nói xong mà. Sau này hoàng đế liền phát hiện Hứa Minh cao ngạo, tức giận liền đuổi hắn ra khỏi kinh thành. Hoàng đế này là một vị vua, có trái tim yêu dân, khả năng trị quốc an dân. Dưới sự cai trị của ngài, cuộc sống của người dân được ấm no hạnh phúc. Vậy bố mẹ của nguyên chủ ở ngôi nhà cũ thì sao? Khi Hứa Minh đến bắt gia đình chúng ta đi, lúc quan trọng, tất cả người trong nhà cũ đều đứng ra, đều là ngăn không cho bắt. Sau này chúng ta cũng rất buồn. Ta biết bố mẹ rất tốt. Sau này chúng ta phải hòa thuận với nhau. Mẹ thần tiên ơi, con đói rồi, con muốn ăn thịt cay. Món ăn mẹ nấu rất ngon. Nó thậm chí còn ngon hơn Lý Ngọc nấu. Hơn nữa thích ăn cái gì thì ăn cái đó, không còn là ăn 3 miếng, rồi không được ăn nữa. Vậy để mẹ Di làm. Em trai tôi, ngươi là hoàng đế của triều đại nào? Đúng rồi, quên hỏi nó. Ta có thể là hoàng đế của triều đại này. Đáng lẽ bây giờ người ngồi trên ngai vàng là ta. Hứa Minh kiếp trước đã cứu ta, nên ta đã phong hắn một tước hiệu chính thức. Nhưng lần trước ta nhìn thấy vẫn là Hứa Minh khi còn nhỏ, cho nên bây giờ hẳn là ta vừa mới lên ngôi không lâu. Không, ngươi nói ngươi mới lên ngôi không lâu. Nhưng vị hoàng đế hiện tại đã lên ngôi được 5 năm rồi. Chờ đã, tôi sẽ suy nghĩ trước. Bạn bao nhiêu tuổi rồi? Trông anh không giống một ông già. Cảnh báo 32 năm, tôi 33 tuổi. Lúc xem tấu triết thì đột nhiên ngất xỉu không tỉnh lại. Nhưng trong sách, hoàng đế sống đến tuổi già. Hơn nữa, vị hoàng đế hiện tại đã lên ngôi được 5 năm. Rõ ràng không phải là ngươi. Tại sao ta nghe hơi chóng mặt? Vậy bây giờ là tình huống gì? Sự thật chỉ có một. Lời tiên báo của 32 năm trước thời của tiên hoàng. Vị hoàng đế chính là nói thời không này là loạn. Bởi vì sự tái sinh của Tiểu Bảo dẫn đến nốt thời gian này. Không giống trong sách gốc. Tiểu Bảo bây giờ đã thành tiên đế. Hoàng đế hiện tại là con trai của Tiểu Bảo. Nghĩa là đường đời của Hứa Minh cũng đã thay đổi đáng kể. Hắn sẽ không còn cơ hội trong đời nữa. Sau này chúng ta yên tâm sống cuộc sống của mình là được rồi. Ồ, ta hiểu rồi. Nhưng tỷ, ý chị là cuốn sách gì? Chúng tôi đã xem trước khi đến đây. Về quỹ đạo cuộc sống ban đầu của chúng ta. Trong sách có ghi chép. Thật ra ta có đọc rồi. Tác giả này rất tài năng. Và em trai, Hứa Minh không phải thật sự muốn cứu ngươi. Hoàn toàn hắn đã tìm hiểu trước. Hắn đã lừa ngươi, em trai. Hứa Minh chính là người như vậy. Ta cũng đã bảo vệ Hứa Minh khi hắn bị luận tội, và bảo vệ hắn ta trong nhiều năm. Ta thực sự nghĩ rằng hắn ta đã liều mạng để cứu ta. Được rồi, rất tốt. Ha, được rồi, em trai đừng tức giận nữa. Dù sao cũng sống trong một ngôi làng, sau này có rất nhiều cơ hội xử lý hắn. Bình tĩnh đi, chị lấy kem cho em ăn. Chị gái có đang tin cậy không ta? Mê mơn, vẫn là chị gái đáng tin cậy. Lúc này Lý Tiểu Đình đã nhanh chóng làm xong cơm rồi, hương thơm đã bay xa. Không biết, chú hai có mang thịt cho chúng ta ăn không? Cái này cũng quá thơm phải không? Nhà thằng hai lấy tiền đâu mà ngày nào cũng có thịt ăn. Sẽ không làm chuyện xấu nữa chứ? Hôm qua chúng ta đều nghe hắn nói muốn sửa lại. Cũng không biết có phải thật không? Tính cách có thể dễ thay đổi được không? Cha, chúng ta vẫn là đưa một phần thịt cho nhà cũ không? Chúng ta mỗi ngày đều ăn ngon. Họ có hiểu lầm chúng ta không? Gửi đi, nhà chúng ta và nhà cũ chỉ cách nhau một bên kia có thể ngửi thấy mùi, làm cho mọi người thèm. Tôi đều nghe thấy tiếng bước chân sát tường. Chúng ta không thể làm gì để ngăn người khác ngửi thấy nó. Chỉ cần ngừng ăn nó. Về phần đồ ăn đến từ đâu, đến lúc đó tùy ý bịa ra lý do là được rồi. Lần trước là tỷ đi. Vậy hôm nay con đi giao. Em trai là một người tốt, nhưng họ muốn hỏi đệ làm thế nào có được những thứ này. Đệ nói là không biết, nhưng bố nói rồi, không phải làm chuyện xấu là được rồi. Biết không? Tỷ nói thế nào, ta cũng là người từng làm hoàng đế. Ta rất thông minh. Ha, Tiểu Bảo thật dễ thương. Ông nội, bà nội, bác, dì, cha ta bảo tặng thịt. Những thứ này là do cha ta chăm chỉ làm việc thiện đổi lấy, không phải làm chuyện xấu đâu. Vâng ạ, ta lấy thịt rồi. Về đi. Đại công, ngươi nói rất hay. Nhưng lần sau đừng nói nữa. Tiểu Bảo, ăn cơm ở đây rồi về đi. Ăn thêm thịt đi, nhìn mày kìa. Lão nhị chắc cũng không nỡ ăn phải không? Ha, cha mẹ và chị gái bây giờ có lẽ đang ăn miệng đầy dầu mỡ đi. Nếu ông nội đều nói như vậy, vậy con sẽ ở lại ăn cơm. Đã bao lâu rồi, Tiểu Bảo sao vẫn chưa về? Không phải là bị lạc rồi sao?
À, có thể. Chúng ta nhanh chóng tìm đi, con trai hoàng đế của ta, bố đến rồi. Các cậu yên tâm đi, con đợi mọi người về rồi mới ăn cơm, tuyệt đối không ăn trước. Xin hãy giúp ta chăm sóc đứa trẻ trước, đừng để nó chạy, cũng đừng để nó ăn trước, chúng ta sẽ quay lại ngay. Ta không biết mức giá ngươi mong muốn là bao nhiêu. Chủ cửa hàng xem, ta tin rằng chủ cửa hàng sẽ không làm chúng ta thất vọng. Các vị đưa loại bảo vật tốt như này cho phòng đấu giá của chúng tôi. Tin tưởng chúng tôi, yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ đấu giá tốt. Ngày hôm sau sẽ có một cuộc đấu giá, đến lúc đó sẽ có rất nhiều quý nhân đến đây. Giá của kho báu này chắc chắn sẽ không làm ngài thất vọng. Xin hãy giúp ta chăm sóc đứa trẻ trước, đừng để nó chạy, cũng đừng để nó ăn trước, chúng ta sẽ quay lại ngay. Kho báu của ta, bố tưởng con bị lạc, làm bố sợ chết khiếp. Đúng rồi, Tiểu Bảo, con đã ở đâu vậy? Bố mẹ, ông bà bảo con ở lại ăn cơm. Con không thể từ chối vì vậy con đã ăn 3 bát cơm. Lần này thì thôi. Lần sau đừng làm vậy nữa. Ít nhất cũng phải nói trước. Đúng vậy, chúng ta đặc biệt nói với Đại Bảo. Đại Bảo phải đợi em trai trở về mới động đũa. Tôi luôn nghĩ rằng 3 người họ là một gia đình. Tôi là người ngoài. Ở nơi xa lạ này, ta không còn là chủ nhân của một đất nước, chỉ là một đứa trẻ bình thường. Nhưng khoảnh khắc này, ta đột nhiên cảm thấy ta thực sự là một phần của gia đình này. Chúng ta không thể ở nhà mọi lúc, phải nghĩ ra việc làm, nếu không mỗi ngày đều có mùi thịt bay ra ngoài, người khác chắc chắn sẽ nghi ngờ. Bố, con nghĩ bố nói đúng, nhưng trước tiên hãy nói xem chúng ta có thể làm gì. Cô gái, chúng ta làm gì vậy? Trong không gian tùy tiện lấy một bộ kính ra bán, đó đều là giá cao ngất trời. Đến lúc đó lại mua một cái cửa hàng. Ta sẽ dạy mọi người cách mà ta đã làm. Đến lúc đó chúng ta sẽ không thiếu tiền tiêu, chỉ là trên mặt sáng của gương là được rồi. Có vẻ như ta không phải làm gì cả đời này, sống một cuộc đời như vậy cho đến cả đời. Phải, cha, con phát hiện siêu thị của chúng ta bất kể lấy đồ như thế nào, tất cả đều quay về như cũ, hình như sẽ tự động bổ sung hàng hóa. Thật tuyệt vời phải không? Chúng ta đều xin không rồi, có cái gì mà chúng ta không thể làm. Đầu bếp. Với kỹ năng nấu nướng của một đầu bếp, mấy năm làm đầu bếp ta luôn nấu ăn cẩn thận, cuối cùng vẫn bị sa thải. Người cha của ta chắc chắn là đầu bếp giỏi nhất thế gian. Bố ơi, thứ đó bán ở đâu? Loại này, chỗ nhỏ như chúng tôi không bán được giá đâu. Ta có chuyện quan trọng muốn nói. Đại Bảo, đi lấy cho cha con một chai bia lạnh đi. Đừng nói nhảm nữa. Nghe ta này, Phủ Thành có phòng đấu giá, tài sản của Dạ Vương bán đấu giá đồ bên trong, bảo vệ quyền riêng tư rất tốt, không ai dám hỏi tin tức của chúng ta ở hội trường, cũng không dám gây chuyện bên trong. Đến lúc đó chúng ta bán xong thì nhanh chóng rút khỏi hội trường, không ai có thể biết chúng ta là ai. Dạ Vương nếu là con trai ta, chắc là thái tử. Người phụ nữ duy nhất của ta là hoàng hậu của ta. Sinh cho ta 4 đứa con. Đáng tiếc Hồng Nha nhưng bạc phận còn đi trước ta 1 năm. 4 đứa con trai đều là anh em hiếu thuận, chưa bao giờ nghĩ đến việc tranh giành hoàng vị. Ngay cả đứa con thứ hai cũng cảm thấy mình là một vị vương gia nhàn rỗi. Cho hắn ngôi vị hoàng đế cũng không đổi đâu. Nói vậy đi, vị vua này không phải là con trai ta sao? Vị vua kia đó là cháu trai ta. Anh bạn, đệ không phải muốn gặp con trai mình sao? Bây giờ đệ như thế này, có thể bị coi là kẻ nói dối không? Tỷ tỷ ta không còn là trẻ con nữa. Ta thông minh, ta chỉ muốn đi xem thôi, tốt nhất là kết thúc. Có lẽ đời này, liệu ta có thể gặp được hoàng hậu của ta khi nàng còn nhỏ không? Được, con có thể làm điều này. Thời gian trước, ta cũng đã làm rất nhiều việc khi theo đuổi mẹ của con. Bên chúng ta thường gọi là theo đuổi. Đúng rồi, nghe nói Dạ Vương này không rảnh rỗi ở kinh thành, thường xuyên trở về và sống tại mảnh đất của mình, cũng thường xuyên đi chơi. Vậy ta chắc rồi, là con thứ hai nhà ta. Được rồi, vậy ngày mai chúng ta sẽ đến Phủ Thành, ở nhà mỗi ngày, chưa tận mắt thấy bên ngoài cổ đại này trông như thế nào. Sáng sớm ngày hôm sau, Diệp Đại Cường cầm một miếng thịt đến nhà dân làng, mượn một chiếc xe phải đến thành lúc 2 giờ sau mới đến. Mấy người trên đường đi nhìn phong cảnh trò chuyện, cũng còn thấy sẽ đến sớm thôi. Cũng chỉ có thế thôi, không có sự thịnh vượng như tưởng tượng. Nhưng chưa bao giờ thấy cảnh này, cũng mới lạ. Phía trước là nhà đấu giá sao? Xuống xe, ta rất nóng lòng được gặp con trai ta. Nhà đấu giá đôi khi có người mang đến những báu vật kiểu phương Tây, để không cho người ta tìm ra thân phận, sẽ ăn mặc rất kín đáo. Nhưng mấy người này cũng quá khiêm tốn quá phải không? Có điều, thật tò mò mấy người này đến bán đấu giá kho báu gì. Đừng coi thường người khác, tìm người phụ trách của anh ra đây. Kho báu tốt, tôi sẽ bảo ông chủ của chúng tôi chờ một chút. Ông chủ, ngài nhanh chóng ra ngoài xem nhé, có mấy vị gia mang theo bảo vật đến đây. Tôi đã làm việc lâu như thế rồi, ánh mắt nhìn người của tôi tuyệt đối không thể sai. Nhanh lên, dẫn ta đi. Không phải chứ, sao con trai thứ hai của ta lại biến thành bộ dạng như thế này? Chắc chắn rồi, tuổi thơ không có cha là không trọn vẹn. Ta là chủ cửa hàng của phòng đấu giá này, nhưng có bảo vật gì cần được đấu giá? Không biết là cái gì. Thật là trong suốt, không có tạp chất. Đây không phải là lưu ly sao? Ha ha, lưu ly.
cười chết ta rồi, đây không phải là thủy tinh 9 tệ miễn phí vận chuyển sao? Không, cũng không. Vật này tên là thủy tinh, tinh khiết hơn lưu ly và dễ vỡ hơn lưu ly. Cũng chính là hai đặc điểm này, nó quý hơn cả lưu ly. Đây là tôi đi biển, mua từ nước ngoài với giá rất lớn, tổng cộng đều không có mấy bộ. Trên đường vận chuyển còn có chút hư hỏng, mức độ quý giá của thứ này có thể tưởng tượng được. Có thể theo ra biển và trở về nguyên vẹn. Mang về kho báu như vậy. Mấy người này không đơn giản đâu. Không biết giá dự kiến của mấy người là... Ông chủ xem sao? Tôi tin rằng ông chủ sẽ không làm chúng tôi thất vọng. Các vị đưa loại bảo vật tốt này cho phòng đấu giá của chúng tôi. Tin tưởng chúng tôi. Yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ đấu giá tốt nhất. Ngày hôm sau sẽ có một cuộc đấu giá. Đến lúc đó có rất nhiều quý nhân đến. Bảo vật thủy tinh này, giá cả chắc chắn sẽ không làm ngài thất vọng. Rất tốt. Tại hạ xin phép. Sau khi chủ tiệm đấu giá cử vài người ra ngoài, rồi vội vã chạy đến Dạ Vương phủ. Vào Vương phủ, theo quản gia vào thư phòng, bên trong là một người đàn ông trẻ, ăn mặc sang trọng, đẹp trai, toàn thân lộ ra khí chất cao quý bất phàm. Vương gia, hôm nay phòng đấu giá có người đưa đến 2 bộ cốc, gọi là thủy tinh, trong suốt hơn cả lưu ly, rất đẹp. Phải không? Khuôn mặt đẹp trai của hoàng tử, quả thực là đỉnh cao của nhan sắc, ngay cả ta cũng phải tránh đường. Chứ đừng nói tới các cô gái. Nhấn đăng ký Kitô tập dài để ủng hộ chủ shop nhé bà quan. Mới biết cá nên bán bao nhiêu tiền không? Ha ha ha, làm sao tôi biết được? Bạn đã bao giờ thấy hoàng đế nào cần tự mua thức ăn chưa? Đúng vậy, cũng vậy. Nhìn tôi này. Đã quên chuyện này rồi, Vương gia. Hôm nay có người ở phòng đấu giá mang đến 2 bộ cốc sương mù, gọi là ly. Thông thạo hơn. Rất đẹp. Ồ thế á? Vương gia, bộ dạng đẹp này, thậm chí so với tôi cũng phải so với 3 điểm, chưa kể các cô gái. Đóng cửa là cả đời sao? Đừng tông bốc nữa. Là ai? Giao hàng. Mấy người tặng ly. Có lớn có nhỏ, có đàn ông và đàn bà, mặc tối màu. Dường như không muốn lộ danh tính, nhưng chắc là người đàn ông có địa vị nào đó. Tinh khí tự nhiên, nói chuyện cũng rất đàng hoàng, không thường xuyên dừng lại. Đừng thổi nữa, ngày hôm sau ta sẽ tự mình đến nhà đấu giá. Hy vọng không làm tôi thất vọng. Vương gia yên tâm, 2 ngày này sẽ tăng cường công khai. Cuộc đấu giá lần này chắc chắn sẽ không còn chỗ ngồi. Vương gia có cần để lại một bộ không? Không cần phải lấy cả 2 bộ ra bàn đấu giá. Nếu tôi thích thì giữ lại. Vua không thiếu tiền. Điều quan trọng nhất bây giờ là nhà đấu giá cần những thứ tốt để ép giá. Con trai, con gái, chúng ta làm gì đây? Từ phủ thành qua lại một chuyến mất 4 canh giờ. Hôm nay về nhà, sáng sớm ngày kia lại phải đi đường. Nhưng khi mượn xe với Lý Chính đã đồng ý cho con là ăn vào ban đêm và gửi lại. Đi xe về quá phiền phức. Không, về đi, chuyển xe này thế nào? Đừng đến lúc đó Lý Chính nghĩ chúng ta chạy trốn rồi. Dù sao nhân phẩm của gia đình chúng ta, trong mắt người dân trong làng không được tốt lắm. Cha ơi, cái này di chuyển xe ngồi lâu thật sự là hoảng sợ. Thực sự không thể so sánh với những chiếc xe hiện đại của chúng ta. Cũng không bằng chiếc kiệu tôi từng ngồi. Đúng rồi cha, lúc chúng ta ra ngoài không phải đã gặp chú Mu sao? Chúng ta đến cửa thành canh gác. Lát nữa để họ giúp về không được rồi. Này, bố mẹ đi đi. Em gái tôi và tôi sẽ đợi các anh. Vậy cũng được, nhớ đừng ăn đồ người lạ cho. Cũng đừng tùy tiện tin lời người lạ nói. Chúng ta không còn là trẻ con nữa. Phải, chúng ta đều là người lớn rồi. Ha ha. Diệp Đại Cường, Lý Tiểu Đình sau khi nghe đều không quay đầu lại, đi về phía cửa thành. Lão đệ, chúng ta hãy tìm một nơi nào đó riêng tư. Nếu không lát nữa không lấy đồ tốt được. Nhưng chị ơi, đồ của tiên giới ở chỗ này cũng có thể lấy sao? Tôi thử xem, có lẽ có thể. 2 người đi dạo nửa ngày, tìm thấy một ngõ cụt. Diệp Đại Bảo trốn ở góc còn không quên dặn dò Diệp Tiểu Bảo. Lão đệ, quay lưng lại đi. Ta sợ tiên khí đâm vào mắt người. Và đừng để ai vào. Được rồi, chị gái xinh đẹp của tôi. Tôi làm việc, bạn yên tâm. Siêu thị. Làm ơn cho tôi quay lại. Ha ha ha, thật sự quay lại rồi. Lấy mấy cái gì đây? Không thể quá dễ thấy, cũng không thể quá đắt. Diệp Đại Bảo đi thẳng đến khu vực tươi sống. Nhìn thấy cá vui vẻ bơi trong bể. Siêu thị có quá nhiều cá chết, và những con cá này đều được nuôi nhân tạo. Không ngon bằng cá hoang dã. Bán những thứ này đi. Đến lúc đó cho thêm một lô cá hoang dã vào. Tôi thật là một người thông minh. Làm đi. Diệp Đại Bảo dùng sức chỉ ngư 2 hổ, có cả chục con cá lớn. Siêu thị. Thả tôi ra. Siêu thị.
Làm ơn đưa tôi về đi. Cảm ơn. Chị ơi, chúng tôi bán cái gì tốt chút? Tại sao phải bán cá? Nhiều cá quá. Chúng ta bán cái này đều mệt mỏi đến phát hoảng đi. Chị thật giỏi chọn. Cậu biết gì? Con cá này được nuôi nhân tạo. Không ngon, chúng ta hãy bán một phần cá này. Thay một lứa cá ra. Đến lúc đó đi chợ hoang dã bỏ vào. Sau này chúng ta sẽ ở nhà. Lúc nào cũng có thể ăn được cá ngon. Chị. Cá nhỏ dễ thương quá. Tại sao phải ăn nó? Đừng ăn nó. Tôi ăn. Tất cả những gì chị nói đều đúng. Vậy chúng ta nhanh chóng mang đến nơi đông người bán đi. Hai người nhỏ bé mang theo 10 mấy con cá ra khỏi ngõ. Dừng lại và đi tất cả các ngõ. Cuối cùng cũng đến được chợ đông khách. Tìm một góc không có ai để đặt nó. Lão đệ, bây giờ có một vấn đề khó khăn. Có tò mò không? Cái gì? Nói trước đi. Tôi không có tiền cũng không có sức lực. Không phải là một mớ hỗn độn. Chính là người biết cá nên bán bao nhiêu tiền 1 kg không? Ha ha ha, làm sao tôi biết được? Chị đã bao giờ thấy hoàng đế nào cần tự mua thức ăn chưa? Đúng vậy, cũng vậy. Tôi đúng là ngốc nghếch, đã quên chuyện này rồi. Nhưng lần đầu tiên không có kinh nghiệm. Sau này có là được rồi. Con trai, con cá này béo quá. Chị gái và em trai nhìn lên. Một cái nhìn là biết tương đối giàu có. Bà cô đứng trước cổng, nhìn cá trong chậu, hai mắt nhìn ánh sáng. Thưa dì muốn mua cá. Mua về cho gia đình ăn đi ạ. Dì thực sự là một người yêu gia đình. Thật ghen tị với con của dì. Không giống chúng con. Từ nhỏ đã không có cha mẹ. Nhiều năm như vậy. Thật không dễ dàng lớn lên như vậy. Em trai tôi lại bị bệnh tâm thần. Khóc, thật đáng thương. Nếu không về nhà với đại thần đi. Đại thần tâm thiện không nhìn thấy những thứ này. Đại thần trong nhà có đại ca đại tỷ. Ngoài ra còn có đồ ăn ngon và vui vẻ. Được không? Mẹ tôi nói không thể dễ dàng tin tưởng người lạ. Dì muốn mua cá, chúng tôi hoan nghênh bạn. Nếu trêu người thì xin hãy dừng lại. Lời nói của Diệp Tiểu Bảo khiến mặt dì xanh hết rồi. Ba cái kia nhiêu cân? Bán như thế nào? Nói thế nào đây? Con cá đó đã hết rồi. Không phải cá bên trong, con cá này. Xin lỗi. Này, con cá này. Tôi sẽ bán cho rẻ hơn so với cái bán cá ở chợ này. Giá rẻ 2 đồng. Người bình thường con không bán rẻ đâu. Cô gái nhỏ, cái miệng này thật giỏi nói. Vì cho gì giá rẻ. Vậy gì cũng không làm việc gì. Mỗi bên quầy hàng mua 20 đồng một cân. Con 15 đồng một cân này, dì chọn xem thế nào. Đại thần thấy vậy liền bắt cá. Vừa chọn còn tự hỏi con cá này béo quá. Cá bán ở mỗi quầy hàng, lớn nhất cũng là 5-6 cân. Con cá này lớn lên, có thể lâu như vậy, lựa qua lựa lại vẫn chọn loại nhỏ hơn đi. Dù sao cũng là phủ thành. Ngoài ra, chợ này cũng rất sôi động. Nhiều người chưa từng thấy con cá nào to như vậy. Cảm thấy mới lạ thì muốn mua một cái để thử. Không lâu sau, quầy hàng đã đầy người. Cho tôi một cá lớn. Tôi cũng mua cá. Xếp hàng đi. Tôi đến trước. Cô gái nhỏ, lấy cho tôi một con. Mọi người đừng vội. Từng người đều có phần. Ha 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 ha. Phải nói, chị gái làm kinh doanh vẫn rất có tài. Sự giàu có sớm muộn gì cũng sẽ đến lượt nhà Diệp chúng ta. Và các bạn trước màn hình. Phú quý, bạn có nhận không? Trong vòng 10 ngày bạn sẽ nhận được tin vui. Sau khi mọi người giải tán, Diệp Tiểu Bảo kích động nhìn Diệp Đại Bảo. Chị ơi, hôm nay chúng ta kiếm được bao nhiêu tiền bạc? Tầm 100 lạng. Nhiều thế. Lời bao nhiêu, rốt cuộc kiếm được bao nhiêu? Nói nhanh đi. 326 tiền, nhiều không? Vậy chị còn nói dưới 100 tiền. Thì có quá 100 tiền đâu, đúng chưa? Không. Tôi sai rồi chị ơi. Nhưng chị ơi, hôm nay em rất vui. Cảm giác thỏa mãn này, giống như khi còn đương chức, đã là một việc có lợi cho đất nước và người dân. Cảm giác như bị ve sầu trung đại liên tục gãi ngứa. Lão đệ, chị cũng vậy, ha ha. Buổi tối sau khi gia đình 4 người gặp nhau, tôi tìm một nhà trọ để ăn tối. Một chút lời biếng chơi một chút.
Tiểu nhị, 21 cân thịt cừu, 2 lạng rượu, 3 cái bánh nướng, 4 bát mì. Thêm 2 món chay nữa. Cha mẹ làm người đừng quá nổi. Cẩn thận. Chị ơi, chúng ta sắp hết tiền rồi. Ngày mai đồ sẽ được bán đấu giá, vậy thì chúng ta sẽ giàu có chỉ sau một đêm. Người đẹp không nói nên lời. Sáng sớm hôm sau, một nhà 4 người đã đến phòng đấu giá. Vừa vào cửa đã bị tai mắt của chủ cửa hàng nhận ra, vội vàng mời họ đến phòng trên tầng 2. Các vị, phòng này cũng rất tốt. Toàn bộ tầng 1. Đồ ăn nhẹ và đồ ăn nhẹ cũng đã sẵn sàng, có cần thì cứ đặt hàng nhé. Cha, chủ cửa hàng làm sao là vậy? Bình tĩnh. Thành nhỏ thôi, hợp tác cùng thắng đi, một người trông như tỏi, có gì đâu. Mày biết gì? Họ đâu phải là người. Không phải người. Chủ cửa hàng, đừng làm tôi sợ. Đồ ngốc, những người này không phải là người. Chú ơi, anh nghĩ đi. Họ thậm chí còn có những thứ như ly thủy tinh. Chắc chắn có nhiều thứ tốt hơn. Chúng tôi đã phục vụ xong rồi, người ta thoải mái rồi. Lần sau có kho báu gì tốt, có lẽ còn gửi đến đây nữa. Phải không? Tôi hiểu rồi. Đầu tôi ngứa quá. Hình như sắp tràn tới não rồi. Ngay sau đó cuộc đấu giá chính thức bắt đầu. Hội trường cũng dần dần yên tĩnh lại. Món đồ đầu tiên được bán đấu giá trực tiếp. Đó là một bức tranh 3 con bò. Mọi người có thể hét lên nổ tung. 200 lượng. Thỏa thuận nhé. Nói là thỏa thuận. Tại sao tôi có cảm giác bị lừa? 4 người nhà Diệp trên lầu rõ ràng là không có hứng thú với lời nói của Ngưu Bá Nhất. Mấy người đều sắp ngủ rồi. Cũng không biết khi nào mới đến cốc thủy tinh của chúng ta. Chị ơi, đừng vội. Những thứ tốt đều là cuối cùng. Giống như tôi luôn đến muộn mỗi khi lên điện. Ha ha ha. Thật không ngờ cái cốc vỡ bình thường của chúng ta ở đây còn có thể coi như bảo vật. Ha ha, mạnh mẽ. Hôm nay ở Phủ Thành nhìn thấy mấy tên ăn xin. Sau này nếu chúng ta có tiền có năng lực, chúng ta xem ai đáng thương đều giúp được. Chính xác. Cha cũng có ý đó. Hai chúng ta thật sự tương thông. Không xem, không thấy, không nghe, mắt không nhìn, ha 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 ha. Tiếp theo là điểm nhấn của ngày hôm nay. Gọi là thủy tinh. Chỉ có 2 bộ này thôi, độc đáo. Nhưng dù sao thì nó cũng được vận chuyển từ nước ngoài về. Một người phải đặt mấy cái. 20 lạng để bắt đầu. Thật là báu vật. Tuyệt đẹp. Tôi trả 21 lạng. 25 lạng. Tôi trả 40 lạng. Vâng, giá cốc thủy tinh loại bảo vật này thật sự quý giá. Chúng ta muốn giữ lại không? Gửi cho anh trai một bộ. Hoàng huynh vui mừng, có thể để tôi chuyển thẳng đến đây. Cũng không cần tôi chạy 2 đầu nữa. Kinh thành quá phiền phức. Bất kể đi đâu, luôn có một bầy ruồi theo sau. Nhưng Hoàng huynh luôn nói hắn còn chưa trưởng thành, để tôi ở bên anh ấy nhiều hơn. Sau khi Hoàng đế qua đời, Hoàng đế xử lý công việc của triều đình, còn phải quan tâm mấy em trai nữa. Thật sự làm được rồi, anh trai như cha. Vương gia đi cùng Hoàng thượng có gì không được. Này, nhưng tôi giống như một con chim trong lồng, bay không xa đâu, trốn một lúc rồi lại phải về. Hoàng huynh, ta hiểu khó khăn của ngươi, nhưng em không muốn lúc nào cũng trốn dưới cánh anh. Tôi muốn quản lý tốt lãnh địa của mình, làm cho đất đai thịnh vượng và giàu có hơn. Lúc này, tiếng đấu giá ở tầng dưới ngày càng ít đi. Trong hộp khác, một thiếu niên đẹp trai ăn mặc sang trọng, nâng khóe miệng. Chiếc ly này nhất định phải lấy lại. Sinh nhật của cha sắp đến rồi, đang lo không tìm được đồ tốt làm quà sinh nhật đây. Vâng. 3.000 lạng, 5.000 lạng, 5.000 lượng. Tôi chưa bao giờ thấy nhiều tiền như vậy trong đời. Ai không? Chúng ta vẫn ăn dừa. Ly tuy tốt cũng chỉ là vật chất. Không biết vì chuyện này mà đắc tội với đại nhân vật trên lầu. Vâng, thêm một. Giọng nói vừa gọi 5.000 lạng. Ha ha, là anh ấy. Cậu biết không? Tiểu Bảo, cậu còn biết người lớn này không? Bố. Cháu trai của bạn ở bên cạnh. Cháu trai tôi là một ông già. Cháu trai của bạn vẫn là một chàng trai trẻ. Đây là giọng của quản gia. Ha ha, thật xấu hổ. Vậy con nhanh chóng tặng cho cháu trai một bộ ly đi, đừng để anh ta trả tiền mua. Phải, cái giá này nghe có vẻ đáng sợ với tôi. Đừng nói chuyện với anh ấy. Không sao đâu. Con trai thứ hai của tôi, nó không thiếu tiền. Tiểu Bảo cái gì thiếu tiền không thiếu tiền. Đừng để cháu trai tôi tiêu tiền. Đồ của nhà con trả tiền mua thì như thế nào? Tiểu Bảo đi đi. Vừa lúc anh còn được gặp con trai anh. Có lẽ sau khi kết bạn một chút có thể gặp nhau thường xuyên. Làm sao có người cha nào không lo lắng cho con mình. Thật là một người chị xinh đẹp. Tôi nghe bạn hết. Vậy tôi đi đây. Chờ đã, tôi cũng muốn đi. Tôi chưa từng thấy một vị vua sống
Và nó là con trai anh. Chẳng phải là cháu trai tôi sao? Tôi đã sẵn sàng khi gặp mặt. Ha ha ha. Được rồi chị ơi. Hai người có việc. Tìm Vương ra nhà bạn tặng chút đồ. Đại Bảo, Tiểu Bảo lại gần Dạ Vương. Tất cả đều cẩn thận nhìn người đàn ông đẹp trai với khí chất khác thường này. Cháu trai tôi thật là thanh lịch. Ngoại hình không bình thường đâu, phát triển vượt thẩm mỹ của tôi rồi. Trang phục gì? Ngồi đàng hoàng như vậy có thể là phong cách của bạn không? Con tôi như thế nào tôi không biết sao. Nhưng con trai tôi đã lớn rồi. Có chút nam tính hơn. Dân nữ thỉnh Vương gia. Thỉnh an Vương gia. Ha ha ha, hai người tìm bổn Vương có việc gì? Vương gia một ly thủy tinh không cần đấu giá với người khác. Tôi tặng bạn một bộ, không cần phải tiêu số tiền đó. Ha ha ha, là ông bà của bạn nói. Cậu không ngờ chứ? Làm sao mới biết đây là bổn Vương? May mắn được gặp Vương gia ở xa. Giọng nói của Láo quản gia vô tình nghe qua, vừa lên tiếng liền nghe ra. Dạ Vương nhìn xuống Diệp Tiểu Bảo, biểu cảm không thay đổi, trong lòng lại ngạc nhiên. Đứa trẻ này ăn mặc không đẹp, nhưng khí chất cao quý, vương công quý tộc đều không sánh được. Thật tò mò đây là con của nhà nào. Bộ ly này tặng cho Vương gia, mong Vương gia đừng ghét bỏ. Tại sao phải tặng bổn Vương? Cái đó bởi vì bạn nói tôi sợ sân khấu. Nhút nhát. Nếu phải có lý do thì thấy anh thuận mắt được không? Ha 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 ha, thú vị thật. Hay cho cô nhìn tôi thuận mắt, vậy thì tôi sẽ nhận. Cảm ơn em trai và cô gái nhỏ này. Tôi thích đứa bé này. Theo khẩu vị của tôi, trước đây những người kết bạn với tôi phần lớn đều là cố ý lấy lòng. Trong miệng không có một lời nói thật, nhưng đứa bé trước mắt này lại cười tủm tỉm nhìn tôi. Nói nhìn tôi thuận mắt, thú vị thật. Vương gia, tôi cũng có một phần quà, nhưng không có giá trị, chỉ là tâm ý. Vương gia, đừng ghét bỏ. Đại Bảo nói xong, không biết lấy đâu ra 2 bánh xà phòng. Cái này dùng để gội đầu, tắm rửa tay đều được. Giống như sử dụng một lần, nhưng tốt hơn là dùng thơm hơn một chút. Cô bé này cũng rất vui tính, sống động và đáng yêu. Hai đứa trẻ này nói chuyện rất tốt dù còn nhỏ. Thật sự là thần đồng, không đơn giản. Hai người nhỏ dễ thương, lần sau rảnh thì đến nhà tôi làm khách nhé. Hai người bạn này tôi kết rồi. Tôi yên tâm khi thấy con trai tôi khỏe. Cũng không biết mấy con khác thế nào. Có cơ hội đều phải gặp mới được. Lúc này, cuộc đấu giá ở tầng dưới cũng đã kết thúc. Một bộ cốc khác, cuối cùng bị người đeo mặt nạ kia lấy 6.500 lạng. Thành giao, đưa tiền bạc cho chủ cửa hàng với hàm răng to. Mấy vị quý nhân, đây là 6.500 lạng. Xin vui lòng lấy. Chỉ 650 lạng thôi, chúng tôi đã đồng ý 1 chia 10 hoa hồng. Không, 500 là được rồi. Dù sao lần này nếu không có bảo vật các bạn gửi đến, cuộc đấu giá này cũng sẽ không náo nhiệt như vậy đâu. Thật xin lỗi. Vậy thì tôi xin lỗi một lần nữa. Sau khi 4 người nhà Diệp đi ra ngoài, tôi nhanh chóng thuê một chiếc xe ngựa để về. Xe ngựa. Xe gần hơn 1 tiếng đồng hồ đã về thôn rồi. Ngồi ở bàn chính, vài người không vui như tưởng tượng. Ngược lại là có loại cảm động không thật sự. Sau này nếu không cần thiết thì đừng vội ăn nữa. Bây giờ trong tay có tiền, chúng ta tự làm kinh doanh đi. Tiền kiếm được tiêu mới thực tế. Đúng vậy, vẫn là kiên định kiếm tiền sống đi. Trước đây chúng tôi phải trải qua rất nhiều khó khăn mới mở được siêu thị lớn. Lúc đó tiêu từng xu đều cảm thấy thoải mái khi tiêu. Bây giờ tiền này đến quá nhanh, cho tôi một cảm giác bất an. Đừng để quen với những ngày như vậy. Chúng ta đang mất đi tinh thần chiến đấu cho cuộc sống. Cũng giống như trúng số vậy. Tất cả đều thuộc về hư ảo. Và trúng số chỉ một lần, mà chúng ta loại này còn có thể có rất nhiều lần. Hình thành thói quen thì chúng ta sẽ hủy bỏ cơ hội trúng xổ số. Để lại cho các anh chị em trước màn hình đi. Không có gì. Đừng quên like cho tôi nhé. Bố mẹ chị gái. Mặc dù cả bản cũng là từ tiên giờ lấy về, nhưng em gái tôi và tôi đã đổ mồ hôi và sức lực. Trong lòng có cảm giác thỏa mãn. Chúng ta cứ hay là lấy một phần tiền đi làm chuyện tốt đi, làm cho nó có ý nghĩa và có giá trị hơn. Đồng ý. Số tiền này không thể thực sự làm chúng ta vui vẻ, nhưng dùng số tiền này làm việc tốt, giúp nhiều người nghèo hơn, điều đó có ý nghĩa. Khi một gia đình đi trên con đường công lý thì nên làm gì? Ngoài cửa đột nhiên kêu lên một tiếng. Cẩn thận lắng nghe là giọng nói của Diệp Lão Tam và Hứa Kiến. Diệp Lão Tam, ngươi ngăn ta làm gì? Tôi nói cho anh biết, trước kia Diệp Lão Nhị còn lừa chúng ta bạc, chỉ bồi thường cho tôi 10 quả trứng thôi. Mặc dù xào ăn rất thơm, nhưng cũng quá ít, không đủ để bổ sung cơ thể. Ta thấy bọn họ hôm nay đều ngồi xe ngựa trở về.
Tôi không quan tâm, hôm nay phải bồi thường cho tôi 2 lạng bạc. Không bồi thường, tôi đã đập vỡ chúng. Diệp Lão Tam, tôi sẽ nói với bạn, 2 lạng. Nếu hôm nay không bồi thường cho tôi 2 lạng bạc, tôi đã đập vỡ cửa nhà anh ta. Một chút tổn thương tính khí. Sao nói hoài mà ông lì quá vậy? Anh hai của tôi đã đưa 10 của trứng rồi, bạn vẫn chưa hài lòng. 2 người anh lớn của tôi sẽ đến bảo kê tôi. Một là người bán thịt giết lợn, một là người đàn ông mạnh mẽ rèn sắt. Hỏi bạn có sợ không? Hôm nay Diệp Lão Nhị không ra, mấy anh trai chúng tôi liền phá cửa nhà anh ta. Bạn nghĩ nhà tôi không còn ai nữa phải không? Cha, có người bắt nạt con. Diệp Đại Đức nghe thấy tiếng động vội vàng chạy tới. Động tác đầu tiên là đảo mắt nhìn Hứa Kiến. Đáng ghét. Chuyện này không liên quan gì đến anh. 2 người từ nhau rồi. Tôi đến tìm Diệp Lão Nhị, đừng có tọc mạch nữa. Diệp Lão Nhị cũng là con trai tôi. Người bắt nạt hắn phải hỏi ta trước. Ghét thì đừng trách tôi. Lúc này Diệp ra khỏi nhà. Hắn sợ hãi run rẩy. Chúa ơi, họ đang làm gì vậy? Cha tôi, ông tôi, tất của tôi, giày của tôi, chú và chú của tôi, quần của tôi đi tiểu nửa chừng. Hứa Kiến, cha ta, người giả mắng, lời nói khó nghe quá. Đi vệ sinh xong không lau miệng, bạn thực sự là trực tràng thông não, giảm cân, giảm cả não. Hứa Kiến, bố chồng em, anh giả mắng. Ta thấy người ngắn chân chưa từng thấy người ngắn não. Khi loài người tiến hóa, anh có trốn không? Hứa Kiến, ông nội tôi, ông cũng giả mắng. Anh, xấu tính. Là sô-cô-la đen. Tôi, láo đẻ, tới lượt anh. Dám làm bậy, Hứa Kiến dám làm bậy trước cửa nhà tôi. Da mặt của anh dày hơn móng tay sữa của tôi phải không? Hứa Kiến tiến thoại lưỡng nan. Nếu không có tai nạn, tiếp theo là một lời chào thân mật trong gần nửa giờ. Lão Tam, mau vào. Ông chủ đứng đó làm gì? Nhân lúc này người đánh nhau không đến, nhanh chóng chào hỏi. Dừng lại. Cái này, làm gì vậy? Sảnh dỗ sinh nông nổi hả? Ông nội Lý Chính, họ bắt nạt, nói muốn phá hủy nhà tôi. Ông nội Lý Chính, ông phải làm chủ cho chúng tôi. Ông nội Lý Chính, lần trước cha tôi đã bồi thường cho ông ấy 100 của chúng rồi. Hắn còn đến lừa dối chúng ta, không có lý do. 2 đứa trẻ đáng yêu, đừng sợ. Ông nội của Đại Bảo Tiểu Bảo, ông nội làm chủ cho các bạn. Hứa Kiến Diệp, lần trước đánh cậu một trận cũng không phải cố ý, chỉ là mặt đất quá trơn, vô tình chạm vào bạn. Ngoài ra, người ta đã bồi thường trứng cho bạn rồi. Lần này ngươi còn tới gây chuyện, mang theo người dân làng bên ngoài. Sao, Dương Liệu thôn dễ khinh nhờn vậy sao? Dễ bắt nạt vậy sao? Sai rồi, Lý Chính, ông không thấy là chúng ta bị một gia đình đánh sao? Các người đều một ruột, là họ hàng nên giúp bắt nạt chúng tôi phải không? Không có lý. Ngay cả khi họ đánh anh cũng không nên đánh trả. Nghe này, đây có phải là lời nói của con người không? Tôi không nói nên lời. Cho con trai tôi làm đại quan, không ai trong các người thoát. Mọi người đều thấy rồi, mấy người chúng ta bị Diệp gia đánh thành như vậy rồi. Con cần hỏi chuyện gì đang xảy ra không? Hôm nay Diệp gia không bồi thường 5 lạng bạc, chuyện này không qua được đâu. Hôm nay bữa ăn này là giá khác. Hôm nay không lấy ra 5 lượng bạc. Lăng Táo Hoa chúng tôi và đồng liễu của ông chưa xong đâu. 2 chủ lớn mồm liên hồi, mặt đen hết rồi, xấu xí, trông như 2 con lợn. Sao cơ, làng các bạn đều nghe lời bạn như vậy? Dừng lại, dừng lại, dừng lại. Hứa Kiến là anh dẫn người chủ động gây chuyện, nhưng anh cũng bị thương. Chuyện này thế thôi. Nhìn xem có chuyện gì vậy? Đi chính cái này tôi phản đối. Hứa Kiến, anh làm chủ cho tôi. Biểu tình không hợp lệ, cứ làm đi. Ông nội Lý Chính, đây là cha tôi không đúng, tôi sẽ bồi thường cho ông một cái. Ôi, vẫn là người đọc sách tốt hơn, có tu dưỡng có khí độ, không giống như người cha lười biếng của anh ta. Cũng phải là một tài năng, con gái tôi bằng tuổi. Đừng cướp với tôi, của nhà bạn làm sao có thể so sánh với của nhà tôi. Tôi nói trước, tôi đặt trước. Hứa Minh, không phải việc của cháu không cần phải xin lỗi tôi. Mau dẫn cha về đi. Được rồi, ông nội, cha, chú Lý Chính, còn chưa đi. Các anh đợi tôi, chuyện này chưa kết thúc. Lần sau 10 của trứng là không đủ. Không đủ ăn, tôi nhất định sẽ quay lại. Diệp Lão Nhị, cả nhà các ngươi đều đi phủ thành rồi, vẫn ngồi xe ngựa trở về. Đây là phát tài rồi đúng không?
Coi không phải là nhờ phúc của con dâu, bạn thân và con trai tôi sao? Ba người họ từng cứu một bà già. Kết quả không ngờ bà già đó lại là gia đình lớn. Bà già, không cần phải để cả nhà chúng tôi đến Phủ Thành. Tìm 2 ngày rồi. Bà già nào? Đó là nữ thần của tôi. Chắc chắn là có rất nhiều thứ tốt. Người giàu ra tay chắc chắn là bố mẹ hào phóng. Chuyện trước đây chúng ta biết sai rồi. Bây giờ chúng tôi quyết định sống tốt. Hay hiếu thảo với các bạn, không bao giờ làm những điều ngu ngốc như trước nữa. Thêm một dấu cộng 1, tôi sẽ không bao giờ làm cực phẩm nữa. Bố mẹ chồng tôi cũng biết sai rồi. Sau này ông bà tôi sẽ không làm loạn nữa. Bây giờ tôi biết sai rồi. Ông bà, tôi từng rất ngoan. Nhưng họ đều biết sai. Vậy tôi cũng biết sai rồi. Ông bà, chúng ta đừng chia nhà nữa, được không? Được không? Được rồi. Các người biết sai là được rồi. Nhưng nếu nhà này chia rồi, cũng không có lý do gì nữa. Bà ơi, thật rộng lượng. Hãy tha thứ cho chúng tôi. Con người không phải thánh hiền thì ai có thể đúng hết. Sau này chúng tôi chắc chắn sẽ hiếu thảo. Và ông nội. Đúng rồi, ông bà. Vì tôi thật đáng yêu. Hãy tha thứ cho họ. Đại Bảo, Tiểu Bảo, cháu trai ngoan của tôi. Ý tôi là 2 nhà chúng ta chỉ cách nhau một bức tường. Sau này còn là người nhà là được. Vâng, bức tường lớn, các bạn không có đất. Đến lúc đó các con đến giúp đỡ. Chia lương thực phẩm. Sau này đừng lãng phí tiền để gửi thịt cho ông bà nữa. Cuộc sống của các người cũng không dễ dàng. Ông nội, tôi muốn ăn thịt. Ăn thịt, thịt trong buổi đám cưới rất ngon. Tôi còn muốn ăn nữa. Còn phải ăn hành lá nữa. Nói rất tốt. Lần sau đừng nói nữa. Nhị thúc, sau này mỗi ngày bạn đều gửi thịt cho chúng tôi ăn được không? Sau này tao gọi ngươi là cha. Ha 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 ha, cười chết mất. Lần này quên đi. Lần sau không được nói nữa. Thằng khốn này đúng là con hoang. Con phải chia lương thực cho gia đình họ, nhưng mà thịt ăn hết cũng không xin được. Bố, chúng ta đừng nói chuyện này. Con đã học nấu ăn. Con chuẩn bị bỏ ra 200 lạng để kinh doanh, để đại ca và lão Tam cùng làm. Chúng ta đều có tiền cùng nhau kiếm, cũng có thể coi là bồi thường cho chuyện trước đây. Bao nhiêu tiền? Cậu nói bao nhiêu? Dì ơi, bố cháu nói 200 lạng. Mọi người bị sốc rồi. 200 lạng, cả nhà họ 1 năm làm việc bán lương thực, không thể tiết kiệm tiền đủ. Cứ như vậy còn phải thắt chặt thắt lưng quần để sống. Nhị thúc, làm sao có thể lợi dụng cậu như vậy? Tôi không đồng ý. Chuyện tốt như vậy ngươi từ chối làm gì? Vô tâm quá. Chị dâu cảm ơn thay cho anh trai của cậu. Chị dâu biết cậu là người tốt. Phát Đạt cũng không quên đại ca. Cô làm gì vậy, Thúy Hoa? Vô liêm sỉ. Là gia đình Nhị thúc nói vậy. Chúng ta đều chưa hết rồi, cô đừng trông mong. Lão Nhị, không phải bố nói con đâu. Đồ lười biếng. Không, ý bố là có thể tiết kiệm tiền. Sau này còn có thể có tiền dưỡng lão. Ông ơi, ông cứ nghe lời bố đi. Cha tôi đã học nấu ăn. Đầu bếp đó không giấu gì cả. Học được nhiều đồ ăn tươi. Kinh doanh chắc chắn sẽ bùng nổ. Đúng vậy, ông nội đến lúc đó kiếm được tiền cho nhà chúng ta. Các em bé có thể đi học, đều có thể thi đỗ tú tài. Có lẽ còn có thể thi vị trí số 1. Vẫn là cháu gái tôi. Nhưng mà đừng nói là con hợp tác với anh trai. Tiền bạc con trả, công cũng là của con. Vậy gọi là hợp tác là gì? Đến lúc đó để họ làm tiểu nhị cho con, 1 tháng có thể có chút thu nhập là được. Lão Nhị, tôi và lão Tam làm việc vặt cho cậu là được. Diệp ra 4 người vui vẻ trở về nhà. Đột nhiên, Diệp Đại Bảo cảm thấy đau nhói ở bụng. Khuôn mặt trắng bệch. Nhanh lên. Bụng tôi đau. Tôi chóng mặt. Chị ơi. Chị bị sao thế? Ổn chứ? Chị ơi. Trông tôi có ổn không? Mau đi nhờ thầy thuốc đi. Tôi đi đây. Chị ơi, chờ em. Diệp Tiểu Bảo vội vàng chạy ra khỏi nhà. Vừa đi ra ngoài liền nhìn thấy Diệp Đại Cường. Lý Tiểu Điền sắc mặt cũng nhợt nhạt. Ôi, bụng tôi đau quá. Đầu cũng chóng mặt. Mẹ không sao chứ? Chị gái cũng không khỏe. Đi xem đi. Tiểu Bảo, mau đi mời thầy thuốc đến. Bố sẽ chăm sóc 2 mẹ con trước. Con đi đây. Quên đi, có lẽ cũng sắp đến rồi. Không có ai trông chừng,
Lỡ như bị diệt thì sao? Tiểu Bảo, chúng ta đều nói nước nóng chữa bách bệnh. Anh đi đun chút nước nóng đi, không cần mời thầy thuốc nữa. Chắc chắn sẽ chăm sóc tốt cho mẹ và chị gái. Diệp Tiểu Bảo sau khi nghe xong nhanh chóng vào bếp đốt lửa đun nước. Hắn thật ra cũng đoán được một ít, nhưng không chắc chắn. Lúc này hắn cảm thấy sợ hãi. Tình hình của họ hình như rất không tốt. Chẳng lẽ là bọn họ trở về tiên giới sao? Tôi rất sợ mất họ. Ta từ nhỏ đã là thái tử. Sớm là cha không tốt. Phu hoàng cả ngày vui chơi ở hậu cung, chỉ có đối xử với các hoàng tử khác. Phụ hoàng mới có dáng vẻ làm cha. Nếu không phải ta có ngoại tộc thế lực rất lớn, đã là thái tử từ lâu rồi. Bây giờ tôi có cha mẹ đáng yêu, có chị gái xinh đẹp. Tôi rất thích những ngày như thế này. Tôi không muốn mất. Diệp Tiểu Bảo trong lòng vô cùng bối rối, chỉ có thể ép bản thân bình tĩnh lại. Cha nói uống nước nóng có ích, nhất định có nguyên nhân. Con tin bố, con muốn đun thêm nước nóng. Cha mẹ, chúng ta lần này là vì sao vậy? Chẳng lẽ còn có hậu quả của phẫu thuật? Đại Bảo, đừng nói chuyện nữa, cha đã thay đổi rồi. Ông không còn là người cha như trước nữa. Không, con gái, ý bố là con không khỏe. Đừng tốn công sức nữa. Thông thường không nên có tình huống này. Chúng ta hãy nhanh chóng suy nghĩ xem chúng ta đã làm gì đặc biệt chưa. Đã làm gì vậy? Chúng ta không làm gì cả. Có phải tôi ăn quá nhiều kem không? Đại Bảo không phải nói bảo con đừng nói chuyện sao? Bố hỏi người hâm mộ có đồng ý không đi. Anh chị em, vậy sau này tôi nói ít hơn được không? Dù sao tôi cũng đồng ý. Có thể là bởi vì chúng ta đã bán những đồ bên trong, bởi vì chúng ta lấy đồ bên trong ra bán, còn bán giá cao, bị không gian trừng phạt. Vậy thì sao, chúng ta cũng không lấy lại được thứ đó đâu. Bán cho ai rồi, cũng không biết tỉ mai. Nếu không chúng ta đem tiền bán được đưa về không gian đi. Rất có thể. Đại Bảo, mau đi đi, cha ruột của con vẫn chưa khỏe. Nam tử Hán, đại trưởng phu, thầy gió và mưa. Phải dừng lại. Tôi đi. Đợi đã, bố đừng gửi hết tiền vào không gian cùng một lúc. Một lần, một ít. Chúng ta xem có từ từ bớt đau không. Bằng cách này chúng ta sẽ biết có phải vì lý do này không. Khen ngợi tôi đi. Đúng hay là con gái thông minh. Bên kia ngôi nhà đã cũ, đã bị thổi bay. Cái này phải gửi toàn bộ vào, vậy thì không an toàn. Đừng nói nhảm nữa. Làm ơn đưa tôi đến siêu thị. 10 giá không gian, 1.000 lạng này có đủ không? Không đủ thì đi lấy. Làm ơn đừng để con tôi đau khổ nữa. Bán ly là sự chú ý của một mình tôi. Hãy để tôi chịu đựng một mình. Hình như không còn đau nữa rồi, nhưng vẫn hơi đau. Không gian, chờ tôi. Diệp Đại Cường vội vàng ra khỏi không gian, lại lấy 3.000 vào. Lần này nỗi đau giảm hơn một nửa ngay lập tức. Sau đó đặt 100 lạng vào không gian, cho đến khi chỉ còn lại 250. Cuối cùng cũng không có cảm giác gì. Con gái không đau nữa phải không? Không đau nữa. Cho bố một like nhé. Thứ này làm chúng ta đau khổ. Lấy luôn 250. Thật thú vị. Để lại 200 năm. Tiểu Bảo đừng lo nữa. Chúng ta ổn rồi. Này, Tiểu Bảo, bạn bị bỏng có đau không? Đại Cường mau đi lấy đá viên cho Tiểu Bảo đắp lên đi. Con trai đợi bố về nhé. Bị nóng, Tiểu Bảo có đau không? Đến thổi thì không đau đâu. Lát nữa sẽ đi nhờ thầy thuốc kê đơn thuốc. Tiểu Bảo trông thật đáng yêu. Thịt mềm, không dám để lại sẹo. Mẹ ơi, con không đau đâu. Một miếng nhỏ như móng tay. Không đau đâu. Tôi rất hạnh phúc, cũng rất cảm động. Dường như họ sẽ không rời bỏ tôi, vẫn quan tâm đến tôi như vậy. Đây là cảm giác như ở nhà. Ôi, trách tôi, lúc nào có bệnh gì cũng muốn uống nhiều nước nóng. Quen là Tiểu Bảo chúng ta chưa từng làm việc này. Ôi, con trai yêu của tôi còn đau không? Bố không đau đâu. Vết thương nhỏ này thì đau rồi. Tôi là một người đàn ông vĩ đại. Lớn lên còn phải bảo vệ các con. Sau đó, cha con chúng ta sẽ bảo vệ mẹ con. Tiểu Bảo thật là con trai tốt của cha. Bây giờ không gian bị cắt đứt, họ trở nên giàu có chỉ sau một đêm. Nhưng họ lại dễ dàng hơn. Đối với cuộc sống cũng có thêm khát vọng và động lực phấn đấu. Tôi không thể để các bạn cảm thấy nỗi đau này nữa. Không một giây nào. Để gia đình chúng ta không thiếu tiền ở đây. Tôi quyết định rồi, tôi muốn thể hiện tài năng của mình. Nhưng đã quyết định làm kinh doanh gì chưa? Cái này sao? Có loại nào không cần trả tiền không? Không cần nỗ lực mà còn kiếm tiền.
Tốt nhất là không cần đến cửa hàng làm việc. Cái này cái kia. Lần trước chúng ta ăn cái đó gọi là lẩu phải không? Ngon quá. Nếu chúng ta mở một nhà hàng lẩu, công việc kinh doanh chắc chắn sẽ rất tốt. Đúng đúng, lẩu vĩnh cửu là món ngon. Nhưng chỗ này không có ớt. Cũng phải đợi chúng ta trồng xong mới nói. Bố ơi, dù sao ớt cũng chỉ có gia đình chúng tôi thôi. Lẩu chia súp đỏ. Lẩu của chúng ta, một túi coi như chia ra 5-6 nồi. Đối với những người chưa từng ăn lẩu, cũng rất ngon. Hơn nữa không phải còn có chút ớt sao? Vẫn có thể xào một phần nguyên liệu. Phải, cha mẹ. Đến lúc đó, cửa hàng của chúng ta mỗi ngày bán giới hạn nồi đỏ, không chỉ tiết kiệm, còn có thể khiến người ta cảm thấy ăn lẩu của nhà chúng ta là một biểu tượng địa vị. Đến lúc đó đáy nồi súp trong cũng không lo nữa. Chúng ta hãy giữ lại tất cả hạt trong ớt khô. Đến năm sau chúng ta tự trồng ớt. Đó không phải là bay hơi đâu. Ha ha ha. Hai đứa làm bố mở mắt đấy. Giống như ta. Vậy thì mở nhà hàng lẩu đi, vừa vặn cái này thao tác tốt. Sau này ta cũng không cần phải đến cửa hàng mỗi ngày. Đại bảo lát nữa lấy mấy gói nguyên liệu lẩu đưa về nhà cũ. Hãy để ông bà cũng nếm thử. Dạ mẹ. Hai đứa nhỏ ngoan ngoãn mang theo nguyên liệu lẩu và một túi kẹo lớn đã đến Diệp gia. Đây có phải là kẹo không? Tôi muốn ăn, tôi muốn ăn. Không được thổ lỗ. Đây là người khác tặng cho đại bảo tiểu bảo. Đừng tham lam. Bình thường ông bà dạy như thế nào, bạn đã quên chưa? Chị ơi, em muốn ăn kẹo. Ngọt ngào, giống như bạn. Không được thì tôi cũng không được. Chị ơi, chị đang làm gì vậy? Mang đến là để các người ăn. Chúng ta đều là người nhà, bạn vẫn lịch sự như vậy. Có phải không coi chúng ta là người nhà không? Không phải, đại bảo tiểu bảo. Chị không có ý đó. Chị Đường, em trai cứ ăn đi. Không đủ ăn, còn nữa. Nhị tỷ và Tam ca ca thật tuyệt vời. Nhị tỷ của thực là tiên nữ. Tam ca ca chính là thần tiên Mỹ Nam. Diệp đại bảo, Diệp tiểu bảo nhìn anh Hành và anh Đường ăn. Trên mặt đều lộ ra nụ cười rất vui vẻ. Trong lòng họ có một loại cảm giác không nói ra được. Không ngờ thứ tôi có thể dễ dàng có được là điều người khác mơ ước. Một vài viên kẹo có thể làm cho họ hạnh phúc cả ngày. Có cát trong mắt tôi. Sau này ta có một miếng thịt ăn, để họ cũng có một miếng súp uống. Ôi, tôi thật là tốt. Nàng tiên nhỏ tốt bụng và thông minh đâu. Cuộc sống này thật sự hơn cái vỏ của hoàng cung tốt không biết bao nhiêu lần. Tôi rất hạnh phúc. Ước gì có thể ở bên nhau lâu hơn một chút. Lâu hơn một chút. Lẩu này cũ và nhiều dầu quá. Ôi chao, lượng dầu này đủ cho cả nhà dùng hơn nửa tháng rồi. Ngay cả chỗ ngồi cũng không dám cho nhiều dầu như vậy. Bà ơi, nhấn đăng ký Keto tập dài để ủng hộ chủ shop nhé bà Quan. Cả nhà chúng tôi mang theo siêu thị 600m2 xuyên qua thời cổ đại, còn nhận được một người em trai. Bánh răng vận chuyển quay như vậy. Bà ơi, bố con muốn mở nhà hàng lẩu. Mẹ bảo gửi đến cho bà nếm thử. Ngon lắm. Món lẩu này ngon như vậy, là một lối vào ngon miệng để sưởi ấm trái tim. Phải, bà ơi, nồi lẩu ngon. Lẩu kêu. Trời sắp lạnh rồi, cùng ăn lẩu nóng nhé. Nóng quá, tôi muốn ăn lẩu. Được rồi. Tuyệt vời. Anh Hành không được thô lỗ. Đừng ngắt lời khi người khác nói chuyện. Em không để ý đến chị nữa. Đại bảo tiểu bảo, công việc kinh doanh mà các con đang nói đến là cái này. Không được. Dầu này đắt biết bao. Trong thị trấn nào có nhiều người như vậy mà ăn. Cái này không ai ăn được đâu. Con muốn thử. Bà ơi, chúng ta làm nóng nhé. Một gói nguyên liệu có thể dùng được vài ngày. Không chỉ kiểm soát chi phí, hương vị cũng tương tự. Đại bảo, lẩu ma leo là gì? Đó là cái nồi lớn. Sùng sục. Nấu vừa thành một lẩu cây nóng. Cháu ngoan của tôi, thật thông minh. Cái gì cũng biết. Bà ngoại, cháu cũng là cháu bà. Cháu cũng thông minh. Anh Hành, đừng thô lỗ. Chị dạy như thế nào? Thế thôi,
Diệp Gia vui vẻ ăn lẩu. Mùi lẩu lan sang nhà hàng xóm. Những đứa trẻ bên cạnh đều khóc lóc đòi ăn thịt. Kết quả đều được thưởng một bữa thịt xào măng. Sáng sớm ngày hôm sau, Diệp Đại Bảo, Diệp Tiểu Bảo liền đứng dậy tập thể dục buổi sáng trong sân. Buổi sáng dậy, ôm mặt trời, đổ đầy cơ thể với ánh nắng rực rỡ. Miệng đói, không lên, khuấy miệng xuống, sẽ mất phương hướng. Con cái, các người làm gì thế? Tập thể dục buổi sáng, đầy năng lượng tích cực. Buổi sáng thức dậy ôm mặt trời, cơ thể với ánh nắng rực rỡ, khuấy miệng hướng xuống sẽ mất phương hướng. Khuấy miệng nâng lên, sáng sớm đã đến như vậy rồi. Chắc là ngày này không còn vui vẻ nữa. Mấy người sau khi ăn sáng xong, sớm đã đến thị trấn Thanh Sơn. Bánh bao nhỏ, đậu phụ tươi, mau vào nếm thử đi. Không mua được thì chịu lỗ, không mua được thì bị lừa, coi như mua một bài học. Cha mẹ, con muốn ăn đậu phụ. Không phải vừa ăn sáng sao? Mẹ, con cũng muốn ăn. Vậy thì ăn đi, cảm ơn mẹ. Các anh chị em trước tấm màn, tôi đã tò mò về vấn đề này từ lâu. Các bạn uống trà sữa là ít hay nhiều đường? Phần bình luận cho tôi biết đi, tôi xem từng cái một. Sau một bữa sáng nữa, mấy người đến nhà môi giới. Vừa vào cửa thì người đến chào đón. Mấy người định mua bán cái gì? Chúng tôi muốn xem cửa hàng bán chút đồ ăn, vị trí mua bán tốt hơn. Xem xong cửa hàng rồi mới quyết định mua hay thuê. Thích hợp làm thức ăn. Vị trí tốt chỉ có 2 phòng. Có một cái chỉ bán, có một cái bán cũng được, thuê cũng được. Tôi dẫn các bạn đi xem cái phía sau trước. 4 người Diệp Gia lại theo người đến cửa hàng. Sau khi tham quan mấy người đều rất hài lòng. Cửa hàng này bán bao nhiêu tiền? Cửa hàng này bán 220 lạng. Vị trí tốt, trang trí cũng tốt, cũng sẽ đắt hơn một chút. Nhưng chỉ cần mua cửa hàng, tất cả đồ bên trong đều tặng cho người mua. Ha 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 ha, tôi đang nói sự thật. Cửa hàng này thực sự tốt. Tốt đến mức treo ở cửa hàng 1 tháng vẫn chưa bán được, cũng không thuê. Mấy người này là người ngu ngốc. Có nhiều tiền không? Có thể rẻ hơn không? 200 lạng được không? Được rồi, tôi sẽ mua. Hình như hố rồi. Sau khi ký kết hợp đồng, mấy người đang trên đường về nhà. Vừa đến cổng làng thì thấy Hứa Minh đi về phía họ. Thật xui xẻo. Gã này không học đại học, chạy trước mặt chúng ta làm gì? Diệp Đại bảo, tôi có chuyện muốn nói với cậu. Lại đây. Từ Minh, ngay trước mặt tôi, kêu con gái tôi nói chuyện riêng với anh. Ngươi có gan lắm. Nhưng cậu vẫn là một người đọc sách, sao làm thế được? Hứa Minh sao vậy? Con gái tôi có quan hệ gì với cậu? Ngươi nói một mình thì một mình. Hứa Minh, chị gái tôi là bạn có thể gọi thì đến, không thích thì đuổi sao? Anh vẫn là đồng sinh. Có biết lễ nghĩa không? Phải, tại sao bạn nói đi thì đi? Bạn là loại nào? Đối mặt với sự tức giận đột ngột của Diệp Gia, Hứa Minh mặt đỏ lên. Vừa muốn đi thì bị Diệp Đại Bảo gọi. Tiểu Minh, chờ đã, tôi sẽ đi với anh. Vừa vặn tôi cũng có chuyện muốn nói với bạn. Sẽ không phải vẫn là bộ dạng trước đó ép buộc. Tôi không thích cô ta. Tôi có Trương Mẫn là đủ rồi. Hôm nay Trương Mẫn khóc lóc nói với tôi, quần áo mới cô ấy định đến nhà bà ngoại mặc, bị Diệp Đại Bảo này xé toạc rồi. Tôi phải thay cô ấy đòi một lời giải thích mới được. Diệp Đại Bảo, sau này đừng nói với người khác rằng bạn thích tôi nữa. Trương Mẫn sẽ ghen không vui. Và tôi cũng không thích cô. Sau này đừng quấy rầy tôi nữa. Xong rồi, tôi nói cho bạn biết Hứa Minh, tôi không thích anh. Nhìn thấy anh là phiền. Sau này anh tránh xa tôi ra. Bạn đi trên cây cầu gỗ của bạn, tôi đi con đường của tôi. Bạn thật bình thường và tự tin. Trước đây là mắt tôi không tốt, giờ tôi đã lau mắt. Tạm biệt bạn. Chờ đã, Diệp Đại Bảo, tôi muốn nói với bạn về Trương Mẫn. Không hiểu sao lại chạy đến nhà cô ấy ta để lấy quần áo mới. Bạn không nghĩ là quá đáng sao? Bạn thích tôi, quấy rầy tôi thì thôi kệ đi. Chạy đến nhà Trương Mẫn làm gì? Tiểu Minh đừng giả vờ cao ngạo trước mặt tôi. Tôi biết anh là ai. Thật đấy, bản thân là một đứa trẻ có đáng chú ý không? Chuyện của Trương Mẫn có liên quan gì đến anh? Bạn có muốn tôi quảng cáo giúp không? Rằng bạn quan tâm đến chuyện của Trương Mẫn thế nào? Tình cờ nghe những người nói chuyện trong làng. Bạn tin những câu chuyện phiếm của họ. Chuyên gia lừa đảo. Chuyện của tôi với Trương Mẫn không cần anh lo nhiều. Tôi biết. Bạn có thời gian rảnh rỗi này thì tốt hơn là đọc thêm 2 cuốn sách nữa. Đáng đời, cậu đã thi 2 năm rồi không thi được. Trong đầu tú tài đều là đậu phộng.
Đậu sô-cô-la hả? Hứa Minh bị lời nói của Diệp Đại Bảo hoàn toàn tức giận. Anh ấy vừa đi 2 bước đầu tiên, lúc này Diệp gia 3 người đã đến. Đứng sau lưng Diệp Đại Bảo. Mấy người Diệp gia này gần đây xảy ra chuyện gì vậy? Sao lại giỏi thế? Quên đi, anh hùng không tính thua lỗ trước mắt. Các người nhớ đấy. Sự sỉ nhục hôm nay tôi nhất định sẽ trả lại gấp đôi. Tốt nhất là nhanh lên. Ngươi dám lừa dối ta? Hôm nay chị gái tôi chỉ tính lãi. Rẻ hơn cho bạn rồi, đi lẹ đi, đừng có gặp nhau nữa. Nếu không ha ha. Hứa Minh nói một câu nói ác ý liền vấp ngã chạy mất. Nói nhảm chạy làm gì? Nói tàn nhẫn là để lấy lại chút thể diện. Chạy là bị mắng một trận. 4 người Diệp gia về đến nhà liền tự tìm việc làm. Diệp Đại Cường đến nhà cố bên kia thương lượng chuyện mở cửa hàng. Lý Tiểu Đình lấy vải mua về sửa, chuẩn bị cho mỗi người một bộ quần áo mới. Diệp Tiểu Bảo luyện chữ trong phòng. Tôi muốn gia đình tôi sống tốt. Mặc dù bây giờ đã rất tốt rồi, nhưng là nông nghiệp và thương mại. Sau khi tôi đạt được danh tiếng, gia đình chúng tôi chắc chắn sẽ được tôn trọng hơn sau này. Còn có Hứa Minh kia, không phải là học sinh cả đời sao? Vậy tôi sẽ chơi đùa với anh ta. Hãy để anh ấy nhìn thấy chính mình. Về cơ bản tiêu diệt hắn. Ha ha ha, thú vị và thú vị. Bây giờ gia đình đang sống một cuộc sống yên bình và hạnh phúc. Thỉnh thoảng cũng phải tìm vui vẻ phải không? Mà Diệp Đại Bảo cuối cùng vẫn lấy một miếng vải hoa, chuẩn bị gửi đến nhà Trương Mẫn. Dù sao đi nữa, bản thân này của tôi của thật là vô lý rồi. Trả lại vải cho cô ta cũng coi như không nợ anh ta cái gì. Giải quyết sớm. Sau này nước sông không phạm nước giếng. Diệp Đại Bảo gõ cửa nhà Trương Mẫn. Hóa ra là bà Trương Mẫn mở. Diệp Đại Bảo, cô lại làm gì ở đây? Sao cơ? Xé một bộ quần áo của Trương Mẫn nhà tôi không được. Tôi đã cảnh báo cô đừng đến đây. Nếu không thì thôi. Tôi còn chưa nói lời nào mà đã bị nhổ nước miếng vào mặt. Thật sự muốn nôn. Khi đọc sách, cảm thấy tính khí mạnh mẽ của Chu Thị. Tôi thích nó. Sau khi nhìn thấy người thật, trông ổn đấy. Đáng tiếc là đã mở miệng. Trương Mẫn đâu? Gọi hắn ra. Tôi có chuyện muốn nói với cô ấy. Diệp Đại Bảo lau mặt. Hắn không muốn mở miệng nữa, sợ Chu Thị đột nhiên quát một câu. Nước miếng phun vào miệng hắn rồi. Ngươi còn dám tới nhà ta? Mẫn Mẫn có tính khí mềm mại như vậy, bị người bắt nạt còn không dám lên tiếng, còn muốn làm gì nữa? Ôi, tôi vừa lau sạch sẽ và bị xịt vào mặt. Quen đi. Tiểu thư này không còn tức giận nữa. Diệp Đại Bảo ném tấm vải xuống đất, vừa chuẩn bị đi, Trương Mẫn ra rồi. Nói chuyện tốt đi. Mẫn Mẫn, sao con lại giúp người ta đều bắt nạt đến cửa nhà rồi, cô còn giúp không? Sao con không giống tôi chút nào? Ôi, tôi ghét. Đại Bảo, tin tôi làm gì vậy? Trông thật đẹp. Nói chuyện cũng lịch sự. Nếu không phải Bạch Liên Hoa, vẫn là một cô gái nhỏ tốt. Trương Mẫn, lần trước tôi đã xé quần áo của bạn. Tôi trả một miếng vải. Lần trước là lỗi của tôi xin lỗi bạn. Vải này còn có thể làm thêm rất nhiều trên quần áo. Làm gì cũng được. Sau này hai chúng ta sẽ không nợ nhau. Tôi phải về nhà và rửa mặt. Một khuôn mặt đầy nước bọt. Thật đấy. Vải này có thể so sánh với cái bị rách. Chất liệu quần áo tốt hơn nhiều. Hơn nữa còn có thể làm thêm một cái túi bụng nữa. Không, tôi không thể lợi dụng. Tôi phải trả lại tiền thừa cho cô. Mẫn, cô ta làm hỏng quần áo của con và làm nhục con. Tại sao con không gọi cô ta bồi thường nhiều hơn? Quần áo không mất thời gian để kiếm. Thật ra Đại Bảo cũng không tệ như vậy sao? Chỉ là cũng thích Hứa Minh mà thôi. Thích một người không có gì sai. Nhưng Hứa Minh đã hứa với con, cho hắn đến cầu hôn vào ngày 28. Hy vọng sau khi Hứa Minh từ chối Đại Bảo sẽ nghĩ thông suốt, không buồn như vậy sao? Chị ơi, chị bị sao vậy? Sao mặt đổ mồ hôi vậy? Không sao, chỉ là bị người ta phun đầy nước bọt. Chỉ cần rửa mặt thôi. Ai là ai? Ai dám phun? Chị gái không sao. Chỉ là một kẻ keo kiệt thôi. Tiểu Bảo, trời lạnh rồi. Về nhà nghỉ ngơi đi. 3 ngày sau, lầu Má Lơ chính thức mở cửa. Tiết đầu tiên cũng đến rồi. Bạn bè trước tấm màn hỏi bạn một câu hỏi. Nếu không nhắc đến chữ tuyết, làm thế nào để mô tả tuyết rất lớn? Chị ơi, chị bé như thế nào vậy? Sao lại thực tế như vậy? Em trai tôi. Tất cả đều là chuyện nhỏ. Những thứ này ta ở tiên giới đều đã học xong rồi. Láo đệ, nhưng phải viết khẩu hiệu và giới thiệu món ăn trên đó.
Được, nhưng chị ơi, tôi chưa bao giờ thấy một bức tranh chân thực như vậy. Không chỉ thực tế và màu sắc tươi sáng, toàn bộ bức tranh dường như có sức sống. Đây là bút chì màu. Em muốn học, có thể dạy em. Ngoài ra còn có một phương pháp vẽ gọi là phác thảo. Đồ vẽ và đồ ăn gần như giống nhau. Nếu muốn học, chị cũng có thể dạy. Cảm ơn chị. Triều đình bắt tù nhân. Bởi vì không biết ngoại hình nên rất nhiều khó khăn. Bức tranh của họa sĩ cũng rất khác với người thật. Nói với ai cũng được. Chị ơi, nếu phương pháp vẽ này có thể được sử dụng trong vấn đề này, thật tuyệt vời. Pháo bên ngoài cửa hàng vang lên. Chiếc gào của Diệp Đại Cường xa rất nhanh đã thu hút được một nhóm người. Mọi người, hôm nay cửa hàng bán đồ ăn cay chính thức mở cửa. Anh trai và chị gái. Chắc các bạn chưa từng nghe đến mala. Bởi vì đây là món ăn độc đáo của nhà Diệp chúng tôi. Chú và dì. Cay nóng tươi thơm cay. Rất ngon. Hơn nữa các món ăn rất nhiều. Tất cả do bạn tự kết hợp nhé. Nóng. Phải, ăn được không? Có thể không? Mọi người đừng vội. Đại ca lấy một bát cay nóng ra nhé. Được. Khi ông chủ thất nghiệp mang đến một bát cay nóng, mọi người xem. Màu sáng, thịt và rau đều có. Nó tỏ ra một hương thơm đáng thèm, làm cho nhiều người không thể không chảy nước miếng. Buồn cười, cười vào miệng tôi. Ông chủ, đồ này gọi là đồ cay nóng. Vị cay này cũng không giống cá heo. Cay thơm. Ngộ không có mắt tốt. Không phải. Khách ơi, tầm nhìn tốt, gia vị này gọi là ớt. Ăn của gia đình tôi. Ở nơi khác không thể ăn được loại ngon này. Không bằng tự mình nếm thử. Vị khách này, có thể thấy bạn là hàng cho ăn. Chắc chắn đã ăn rất nhiều đồ ăn ngon. Bát cay nóng này mời bạn ăn. Tôi đoán anh sẽ hỏi tôi tại sao tôi nghĩ anh ta béo. Không phải vì anh ấy mặc đẹp và béo, chắc chắn không thiếu. Muốn hắn nếm thử đều nói ngon. Vậy những người khác cũng tin Phật phải không? Tiểu Mập cầm đũa lên không thể chờ đợi để nếm một miếng. Chỉ cái này thôi, làm cho đôi mắt thoải mái của anh ấy nheo lại. Cũng không bình luận. Ăn từng miếng một. Không cần bình luận nữa. Mọi người xem cái nhìn hưởng thụ này, cũng biết mùi vị như thế nào. Dân làng đều nhìn thấy rồi phải không? Vị khách quan này ăn đầy miệng chảy dầu, không nói được nữa. Ôi, món ăn gọi là lẩu ma lần này ngon quá. Cay mà không khô, hương thơm tươi mát, khiến người ta không thể không cắn từng miếng một. Thật sự không thể dừng lại. Này con dai, tôi muốn một bát cay nóng. Anh trai béo này, tại sao bạn ăn ngon như vậy? Nhìn cái miệng đầy dầu kia sắp tràn ra rồi. Điều này thực sự khiến người ta chảy nước miếng. Nhưng không sao. Hôm nay 3 ngày đầu tiên mở cửa hàng của chúng tôi, đến ăn cay nóng, chúng tôi đều giảm giá 20%. Giảm giá 20% có nghĩa là 80% mỗi ngày. 10 khách hàng đầu có thể nhận một bát súp mận chua miễn phí. Chuyện tốt như vậy còn không mau đến cửa hàng nếm thử sao? Hương vị cay nóng này đơn giản là không thể so sánh được. Nó làm cho người quên đi cái gì gọi là phiền não, mệt mỏi là gì. Chỉ cần tận hưởng hương thơm nồng nàn đó thôi. Hãy để nó nở hoa trong miệng bạn. Hãy để vị giác của bạn nhảy múa. Đây là một loại hưởng thụ độc đáo. Mau đến nếm thử đi. Không thử làm sao biết mùi vị. Vào đi. Nhanh lên. Cửa hàng lần lượt gần như đã đầy. Khi bận rộn, đột nhiên một đội lớn tiến về phía cửa hàng. Tệ thật. Những người này không phải là Hứa Minh đến đập phá sao? Chị ơi, vậy em nhanh chóng vào để báo cha và mẹ. Chờ đã, hai chúng ta trốn đi xem tình hình thế nào. Nếu có chuyện gì xảy ra, chúng ta vẫn có thể báo cáo. Hai đứa nhỏ trốn vào góc để ẩn nấp, nhưng lại là một vị trí đặc biệt dễ thấy. Nhon đã cấm họ vào cửa hàng. Tình huống thế nào? Bạo loạn hay là bữa tối? Ai quan tâm, những người đến đều là thượng đế. Khách ơi, thật xin lỗi. Cửa hàng nhỏ quá, kinh doanh quá bùng nổ. Xin vui lòng làm đợi bên ngoài trước. Xem khí chất của bạn, bạn là ông chủ phải không? Chúng tôi đến để ủng hộ. Không cần quan tâm chúng tôi, chúng ta ngồi đâu cũng được. Cảm ơn các bạn. Ngài không cần phải lịch sự như vậy. Chúng tôi chỉ ngưỡng mộ tài năng của bạn. Đến đây. Tiên sinh. Tôi thành tiên sinh từ khi nào? Tôi bối rối quá. Anh không cần phải di cư. Chúng tôi vừa nhìn thấy chữ và tranh trên tờ rơi. Tôi biết ngài là một người rất tài năng. Đã gọi người đến ủng hộ rồi. Tôi không viết tờ rơi đó. Ngài bảo Tiểu Bảo đừng trốn nữa. Quá rõ ràng. Đến đây nào, hai đứa đã viết mệnh ngoặc gì trên đó? Rất bình thường. Vua của một đất nước trước mặt tôi. Viết chữ kém không phải làm người ta cười sao? Tôi cũng chỉ đơn giản là vẽ thôi. Không phát huy sức mạnh thực sự đâu.
Bọn họ thấy Tiểu Bảo chậm rãi đi tới. Tất cả đều sửng sốt vì lý do tự ti. Xin lỗi mọi người, đây là do con trai và con gái tôi làm, không phải tôi. Đừng giải thích nữa, chúng tôi nghe rồi, đừng cho chúng tôi một đòn nữa. Hai đứa nhóc này có phải là thần đồng không? Một người có thể vẽ sống động như vậy, một người có thể viết những từ như thế này. Chúng ta đọc nhiều sách như vậy. Đại Bảo, Tiểu Bảo, sư phụ các ngươi là ai? Chúng tôi muốn đến thăm vị thần này. Tiểu ca ca, tên sư phụ của chúng ta sẽ không dễ tiết lộ. Chúng tôi chỉ học qua 2 năm dưới danh nghĩa sư phụ. Nay lão nhân ra du lịch tứ hải, chúng tôi không biết anh ta đang ở đâu. Khi hai người muốn tìm một cái cớ để trốn thoát, một người ăn xin nhỏ đến. Tờ rơi đã gửi xong chưa? Gửi xong rồi. Theo yêu cầu của bạn, gửi cho những người trông có vẻ giàu có, lại đến nhà của những người sống gần đây. Thù lao cho bạn đây là 20 đồng. Không cho bạn 30 đồng. Sau này nếu còn, bạn có làm không? Tôi làm. Sau này nếu có ai sống đến ngôi đền đổ thì tìm tôi. Bên trong còn có rất nhiều bạn nhỏ. Hắn nhìn Đại Bảo và Tiểu Bảo, trong mắt là ngưỡng mộ. Họ mặc quần áo mới, mặt trắng sạch sẽ. Khi tôi bằng tuổi họ, vẫn đang tranh giành thức ăn với chó. Tôi rất ngưỡng mộ những đứa trẻ có cha có mẹ. Đại Bảo, Tiểu Bảo thật là một cái tên hay. Không giống tôi. Đại Bảo, Tiểu Bảo nhìn thấy sự ngưỡng mộ trong mắt hắn, trong lòng rất không vui. Ai không muốn sống một cuộc sống hạnh phúc và an toàn, nhưng có một số thứ từ khi sinh ra đã không công bằng, sẽ không phải sống khổ cực. Khi bạn đến đây, điều đó chứng tỏ cuộc sống của bạn sẽ ngày càng tốt lại một lời bình an vui vẻ, từ đó tận hưởng vinh hoa phú quý, may mắn liên tục, giàu có, cả nhà khỏe mạnh chờ đợi. Anh ơi, đi đây. Nó gọi tôi là anh. Nó gọi tôi là anh. Mọi người gọi tôi là đồ chó, đều mắng tôi là kẻ ăn xin. Rất nhanh, Đại Bảo, Tiểu Bảo bưng một cái bát lớn, không có gì, nóng, đầy đủ thịt và rau. Anh trai lấy về ăn đi. Để em trai, em gái, anh chị em đều nếm thử. Sau này có khó khăn thì đến tìm chúng tôi. Cảm ơn hai người tốt. Sau này nếu cần đến tôi sẽ cố gắng hết sức. Chị ơi, chúng ta còn đến cửa hàng giúp không? Tôi không đi, ai đi thì đi. Bị một đám thư sinh vây quanh thảo luận học vấn. Chịu được không? Không chịu nổi. Vậy về nhà thôi. Sau khi hai người về đến nhà, Diệp Tiểu Bảo lại đi luyện chữ, Diệp Đại Bảo lại đi luyện đàn. Lâu rồi không tập nhảy, thân thể cũng không biết linh hoạt thế nào. Đập một cái đi. Mê mơn, quên đi. Quên đi. Dù sao nền tảng vẫn còn đó. Làm lại từ đầu đi. Hai anh em tự làm việc của mình. Đến chiều tối, một đám người kéo thân thể mệt mỏi trở về. Ôi, ngày đầu tiên mở cửa thật mệt mỏi. Không biết kiếm được bao nhiêu. Con người mệt mỏi như chó. Đã nói không cho ngươi đi rồi, xem chỗ quét sàn lớn sạch chưa. Chỉ có bạn kêu gọi là làm thôi. Tôi đến tới 3. Tôi sai rồi, tôi rút lại. Bên này nhà cũ, có một nhóm người tụ tập lại với nhau. Tất cả đều muốn xem hôm nay kiếm được bao nhiêu tiền. Tôi đếm rồi, 223 đồng. Bỏ đi chi phí còn có 123 tiền. Cái này vẫn được giảm giá, trong trường hợp tặng nhiều thứ. Một ngày có thể kiếm được hơn 200. Tôi không dám nghĩ. Đó là nhiều hơn. Cả nhà vất vả mới kiếm được ít như vậy. Xem ra còn phải nghĩ cách kiếm thêm một chút mới được. Bạn tiết kiệm tiền đi. Kinh doanh phát đạt như vậy, phải tuyển thêm 2 tiểu nhị mới được. Phải tuyển 2 tiểu nhị. Còn có đại ca, tam đệ. Tất cả các bạn đều nói không chia cổ tức, phải trả tiền tháng. Đến lúc đó các bạn sẽ được. Các anh là đầu bếp của cửa hàng, chuyên nấu cay nóng, chuyên làm đồ ăn nhẹ và đồ uống trong cửa hàng. Một tháng cho các ngươi một người 32 tiền. Anh ơi, cái này không tốt phải không? Bác đừng từ chối nữa. Đầu bếp này không dễ làm, và tất cả đều là gia đình. Đừng nói những lời khách sáo đó nữa. Đúng vậy bác ơi. Chú ba, súp mận chua trong cửa hàng cũng không nợ uống. Cửa hàng của chúng ta, nhà chúng ta đều không nợ uống. Vậy còn có nghĩa gì nữa? Cháu trai và cháu gái nhỏ thật ngọt ngào và hiểu biết. Trái tim tôi ngọt ngào như mật ong. Làm việc năng động hơn rồi. 3 cặp vợ chồng. Tôi cũng là cháu trai. Tôi cũng chu đáo và hiểu biết. Tôi cũng ngọt như mật ong. Ha ha. Cũng không đợi họ nói thêm gì nữa, Diệp ra 4 người vội vã trở về sân mình. Sợ lại là cái này không thích hợp. Một đống lý do vô lý. Cứ thế này, chúng ta hãy mua lại đất đã bán trước, sau đó kiếm lại tiền mua hàng. Thật là vất vả. Mảnh đất trước cửa hàng của chúng tôi rất rộng rãi. Có muốn không ở cửa hàng không?
Toàn bộ món nướng nhỏ hay gì đó. Tại sao không nói vẽ một chỗ đậu xe khác? Lẩu ma lê sắp làm cho tôi và mẹ bạn nắm sức. Thế thôi. Cuộc họp. Tôi nghĩ ra chuyện. Đồ không gian. Chắc không phải chỉ có bán đắt mới có. Bây giờ chúng tôi bán cay nóng. Mặc dù nguyên liệu được mua, nhưng nguyên liệu lẩu là dùng bên trong. Chúng tôi không có phản ứng gì cả. Vậy thì chỉ có một khả năng. Em trai, tôi khát nước. Mau đi lấy nước đi. Đừng bí ẩn nữa, nói đi. Chính là chúng ta chỉ cần không trực tiếp bán đồ, dùng đồ bên trong làm đầu. Vậy thì sẽ không có hình phạt. Giống như cây nóng, chúng tôi tính phí trực tiếp cho trọng lượng của món ăn. Nhưng món súp này không được tính là thắng tiền. Bây giờ mọi người đã hiểu về không gian. Quy tắc chung là không thể không làm việc mà nhận được, còn phải đặt chân xuống đất nữa. Vậy chúng ta vẫn là thành thật làm kinh doanh kiếm tiền đi. Không thể bán những thứ rẻ tiền, xây dựng một cái gì đó trong không gian. Cho dù là một cái bắp cải cũng không có lợi, cũng không cần thiết đâu. Giá trị cũng không được, giống như chiếc cốc chúng tôi đã bán trước đây. Vậy căn bản không thể làm đầu to gửi đi được. Giữ lại tặng đi, ít nhất cũng là một phần đại nhân. Vậy tôi có một ý tưởng. Bán một bát cây nóng 5.000 lạng, tặng một cái ly. Như vậy có được không? Không tính là xáo phạm, ha ha. Chị ơi, đừng lạm dụng giá quy tắc. Thử xem rồi, chúng ta cứ làm đi. Công việc kinh doanh cũng tốt. Trưa hôm sau, cửa hàng lẩu ma lê lại bận rộn quá. Ba anh em nhà Diệp ở trong bếp sắp bốc khói rồi. Tiểu Bảo bị thư sinh vây quanh thảo luận. Đại ca, bạn xem trước đi. Tôi phải cắt thêm chút nữa. Rất nhiều món ăn bên ngoài đã hết. Có đi đi. Bây giờ tôi cũng biết nấu. Em không cần phải nhìn mãi như vậy nữa. Khi giòn cô tạm thời đừng chiên nữa. Nướng thêm một ít bánh bí ngô nữa. Bánh bí ngô cũng bán gần hết rồi. Được rồi, anh ơi em biết rồi. Tôi sẽ nổ tung. Không, bàn số 3 muốn một phần đậu. Bàn số 2 cần cay. Bàn số 7. Đừng nóng, đừng nóng. Vậy bạn mang cho tôi một cái chậu sắt đi. Đại Bảo quay đầu, nhìn anh họ nóng này. Anh Hành nở nụ cười hài lòng. Cố lên anh trai. Chị gái xem cho bạn nhé. Chị hai, chú nói tôi đến giúp. Cho tôi 20 đồng tiền tiêu vặt một ngày. Cậu không có chứ? Thật tuyệt. Khi tôi bằng tuổi cậu, tôi vẫn chơi với bùn. Tôi muốn tiết kiệm để đi học cho em gái tôi. Tôi sẽ chọn đồ ăn cả đời. Tôi muốn mua kẹo hồ lô. Em trai thật là có tham vọng lớn. Hạt giống tốt, cho bạn một lời khen ngợi. Cuối cùng, giờ ăn tối cao điểm đã qua. Mọi người ngừng bận rộn rồi chị ơi. Ta từng là hoàng đế, nhưng không còn thấy người đọc sách có thể mài mòn người như vậy. Vớ vẩn, ngài là hoàng đế, họ có dám thảo luận học vấn với ngài không? Cũng vậy. Họ nói ngày mai ngày kia còn đến nữa. Tôi sẽ phát điên nếu tiếp tục như thế này. Không phải tôi viết chữ đẹp hơn sao? Không phải chỉ là học vấn tốt hơn sao? Sự quyến rũ của tôi không có chỗ đo được. Đại Bảo Tiểu Bảo đừng nói nữa. Mau đi tìm hai đứa nhỏ lại đây. Cha hai đứa sắp xỉu tới nơi. Nhà này không có tôi sớm muộn gì cũng phải tan. Trứng chó có ở đó không? Đến rồi. Cô bé, có việc gì cho chúng ta không? Bạn đặt hàng là được. Hôm nay không nhận tiền của các bạn. Một bát cay nóng là được. Nói ăn cay nóng đó gọi là một cái hương. Đêm qua nằm mơ lại mơ thấy. Bị thương còn chảy nước miếng đây. Đại Hoàng đừng nói lung tung. Người ta tâm thiện. Chúng ta tuy là người ăn xin nhưng cũng không thể làm việc xằng. Tiểu Bảo nhìn hai người trước mắt này. Tôi nghĩ nó không tệ. Cuộc sống không như ý, vẫn có thể cười rạng rỡ như vậy. Biết ơn. Cửa hàng nhỏ tuyển dụng. Các người muốn làm không? Tôi đồng ý. Tôi có thể làm bất cứ công việc bẩn thỉu nào. Sẵn sàng là sẵn sàng, nhưng thôi quên đi. Các vị khách thấy tôi ăn mặc bẩn thỉu này, chắc là không muốn đến cửa hàng ăn cơm nữa. Cúi đầu xuống, đột nhiên thất thần. Cơ hội tốt như vậy hắn cũng chỉ có thể bỏ lỡ. Cái này có cái gì? Không bẩn. Nhưng nếu bạn không phiền, cửa hàng có thể gửi quần áo cho bạn. Có thật không? Có quần áo mới để mặc. Vậy tôi đi cảm ơn hai vị đại thiện nhân. Vậy khi nào chúng ta bắt đầu đi làm? Tôi nhất định sẽ làm tốt, sống theo lòng tốt của bạn. Vâng, tôi nóng lòng muốn bắt đầu làm việc. Tiểu thiếu gia tiểu thư đều là người tốt. Gia đình các bạn chắc chắn là những người tốt. Nhưng, các ngươi đều không hỏi một tháng bao nhiêu tiền công sao? Bạn muốn thuê chúng tôi làm việc, đó là phước lành của chúng ta. Ngoài ra còn có thể có quần áo mới để mặc. Tiền lương có hay không cũng không quan trọng, chỉ cần có cơm là được.
Đến lúc đó chỉ cần có cơm, chủ nhân chắc chắn sẽ không khắc nghiệt với việc của tôi. Mỗi bữa tôi đều mang phần của mình về ngôi đền đổ nát, chia cho mọi người cùng ăn. Tuyệt vời, anh chị em không cần phải đi ăn xịn nữa. Mọi người đều có thể ăn no rồi. Làm việc sao có thể không trả lương? Cha tôi nói 1 tháng 700 đồng. Gói đồ ăn. 1 năm phát 4 bộ quần áo. Năm mới ngày lễ còn thưởng bạc. Mọi người nghe đến đây đều sốc. Cách đãi ngộ này sợ là cả thị trấn đều không tìm được nhà thứ hai. 1 năm có thể có hơn 8 nặng bạc. Nhiều người một đại gia đình 2-3 năm cũng không tiết kiệm được nhiều như vậy. Cái này nhiều quá. Không nhiều. Cửa hàng làm ăn tốt. Không nhiều đâu. Các bạn thật là người tốt. Người tốt. Đại Bảo Tiểu Bảo rời đi trong lời cảm ơn của hai người. Trở lại cửa hàng, Đại Bảo bắt đầu ngủ say. Đang ngủ ngon đây, trong mơ đuổi theo một cái chân gà lớn, nhưng đột nhiên bị Tiểu Bảo đánh thức. Chị ơi, dậy đi. Dậy đi. Tiểu Bảo, cậu làm gì vậy? Măng trên núi đều bị đoạt hết rồi. Bạn bồi thường chân gà cho tôi. Bồi thường cho tôi chân gà lớn. Tôi bồi thường cho bạn 100 cái chân gà. Chúng ta mau đi tìm 2 bộ quần áo đi. Chuyện này giải quyết xong rồi, ngày mai chúng ta sẽ dễ dàng hơn vì cuộc sống hạnh phúc của chúng ta. Chị ơi, chị tỉnh lại đi. Chị gái tốt, chị gái xinh đẹp. Thân tiên tỷ tỷ, làm ơn. Ngày mai tôi thật sự không muốn bị thư sinh vây quanh nữa. Nếu không phải cậu là em trai tôi, chỉ cần tôi tức giận là có thể đá một phát. Không thể tức giận, không thể tức giận. Ai nói chúng ta là gia đình? Con có thể làm gì nữa? Làm hoàng đế cũng không bằng làm em trai. Chị ơi, chúng ta phải đi lấy 2 bộ quần áo khô. Nếu không ngày mai chúng ta còn phải đến làm tiểu nhị. Nghĩ đi. Em trai của bạn bị bao vây thật đáng thương. Điều quan trọng nhất là chị rất mệt mỏi sau khi chạy. Mệt mỏi đều mơ thấy chân gà lớn. Em trai không phải thương chị sao? Đau đầu quá. Hoàng đế tốt, sao bây giờ lại thay đổi như vậy? Lòng tự trọng uy nghiêm thì sao? Được rồi, đi mua vải đi. Lấy lại để bà gì làm. Trưa mai chắc là có thể xong rồi. Căn phòng bên cạnh sau đó sẽ cho họ ở. Chị gái tốt. Hai chị em nói đi liền đi đến cửa hàng trong thị trấn. Vừa vào cửa là nghe thấy tiếng vó ngựa nhanh. Có người cưỡi ngựa trong thị trấn này. Nghe tiếng vó ngựa, tôi biết chủ nhân của nó chắc chắn có một khuôn mặt rất đẹp. Tôi muốn đi xem. Đừng nhìn em trai, em không đáng yêu sao? Cuối cùng hai chị em vẫn tìm cách xem. Chị thấy một thiếu niên xinh đẹp cưỡi ngựa trên đường phố. Người qua đường đều bị kinh ngạc. Rất muốn miễn phí kiếm chồng. Nếu tôi có thể có được nam tử này, có đời bạn cũng chịu luôn. Đẹp quá hả? Tôi rất vui. Bớt can thiệp. Ước mơ vẫn có. Con bọ nước bên cạnh có thể xứng đáng. Trông đẹp đấy. Rất thú vị. Người đẹp lắm. Có thể xứng với tôi. Nhưng không liên quan gì đến tôi. Tôi mới 4 tuổi rưỡi. Sao còn thấy hơi quen nhỉ? Sao, lại là một trong những đứa con trai của cậu? Hình như đã thấy ở đâu đó. Ở đâu? Ở đâu? Quên đi. Sau này có rất nhiều cơ hội xem trai đẹp. Chúng ta nhanh chóng về sớm một chút. Đưa vải cho bà và dì đi. Được rồi, được rồi. Ngày mai chúng ta có thể tự do rồi. Sau khi Đại Bảo Tiểu Bảo gửi vải về cho bà ngoại, lập tức lại đi làm quầy thịt nướng. Đại Bảo ăn đến mệt mỏi. Đầu óc vừa chuyển động để nghĩ đến anh họ Đại thông minh kia. Anh Hành, bạn đến giúp chị thứ 2 sâu thịt đi. Nhà bếp họ bận quá, không cần bạn nữa. Lát nữa chị nướng cái đầu tiên. Cho bạn và Tiểu Bảo được không? Không được. Nhị phu cho tôi tiền tiêu vặt. Tôi chỉ nghe lời nhị phu. Ôi anh Hành, chuỗi thịt lớn này, một cái nướng nóng hổi, cắn một miếng hương thơm đó, đảm bảo bạn có dư vị vô tận. Anh Hành nghe thấy mô tả của Tiểu Bảo, nuốt nước miếng, do dự một chút, nhưng cuối cùng vẫn không nhúc nhích mông. Không được, nhị phu bảo tôi hải rau, tôi không thể không nghe. Tôi muốn đặc biệt, tôi không thể nửa vời. Thật là một người đàn ông thẳng thắn nhỏ bé. Cậu có nguyên tắc đấy. Ha ha, anh Hành được rồi. Đi giúp anh trai và chị gái đi, lát nữa chú sẽ chọn là được. Sau khi nghe, anh Hành ném đậu đất xuống đất. Tôi đi giúp xiên thịt. Ha ha, điều này thật tuyệt vời. Lại có thể nhận tiền tiêu vặt. Con có thể là người đầu tiên ăn ngon. Thịt nướng với dầu. Được rồi, tuyệt vời.
Hành ăn cười to. Nghĩ về chuỗi thịt lớn, nước mắt hạnh phúc từ khóe miệng chảy xuống. Ôi anh Hành, bạn đừng chảy nước miếng nữa. Chị ơi, chị nhỏ giọng lại đi. Xin lỗi. Đến giờ ăn tối rồi, người nướng xiên. Trên đường đi qua, mọi người đều không nhịn được hít một cái. Con sâu tham lam nhanh chóng bị bóc lên, không nhịn được lên đây hỏi tiểu cô nương đây là cái gì. Mùi này tuyệt rồi. Đây gọi là thịt nướng, thịt ngon. Bên ngoài mềm, cộng với gia vị bí mật vào cửa hàng của chúng tôi. Hạt tiêu độc đáo. Ăn một miếng đi. Đó đúng là thần tiên trước tấm màn. Anh chị em đều phải để lại một trái tim nhỏ màu đỏ. Còn phải để lại một câu độc nhất vô nhị trên trời dưới đất. Thật sao? Tôi không tin. Phải, có tuyệt vời như vậy không? Cung cấp cho bạn một xiên miễn phí. Ăn đi, bạn sẽ biết rốt cuộc là món ngon thần tiên gì. Hai người bất ngờ nhận lấy thịt nướng, nhưng không dễ nói. Đại Bảo nhìn thấy vậy rõ ràng là trực tiếp mời khách. Ăn thứ này rồi là phải gọi món. Chính là phải như vậy, cầm chục cái ăn mới đủ. Ôi, thơm quá, tuyệt đối. Mãi mãi là vị đầu tiên. Chị ơi, xiên của chúng ta đâu? Chị ơi, nhanh lên, cho chúng tôi một ít thịt xiên lớn nhé. Lát nữa sẽ không có cơ hội đâu. Chắc chắn, khoảnh khắc tiếp theo, thời gian theo hương thơm ngày càng nhiều. Tay đầu bếp nhanh chóng bị bỏng, sắp thành bóng ma rồi. Đưa cho Tiểu Bảo, anh Hành, mấy người mang vào bếp đi. Để mọi người thử xem sao. Chị hai, chỉ có vậy thôi sao? Này, lát nữa tôi sẽ tìm cơ hội lấy cho các bạn. Đại Bảo nhìn Tiểu Bảo và Đại Hành cầm xiên nướng rồi chạy. Bất đắc dĩ thở dài, đây là cậu bé xinh đẹp. Bất quá bởi vì chênh lệch chiều cao hắn tạm thời không muốn ngẩng đầu lên, chỉ nhìn nhân viên nướng. Chị ơi, đây là thức ăn gì vậy? Anh ơi, đây là thịt nướng. Kẻ trộm hương thơm. Bạn đến thử xiên không? Rất thơm. Cho tôi 5 xiên. 10 xiên giòn này, thêm 10 xiên nữa. Thịt ngũ hoa đi. Xương sườn cũng đến 10 xiên đi. Anh ơi, anh đến đó tự chọn đi. Ăn bao nhiêu lấy bao nhiêu. Đừng lãng phí. Cửa hàng chúng tôi ủng hộ hành động ăn sạch. Cảm ơn chị. Lúc này Đại Bảo mới ngẩng đầu nhìn một cái. Đây không phải là cậu bé cưỡi ngựa trên phố à? Nhìn cần có vẻ tinh tế hơn. Đại Bảo nhìn quanh. Chắc chắn rồi, hành khách trong cửa hàng đều giả vờ ăn uống nghiêm túc. Trên thực tế, tất cả các mắt đều bay theo hướng này. Lão gia, khuôn mặt này của tôi thực sự gây ra cho tôi rất nhiều rắc rối. Bất kể đi đâu, trọng tâm luôn là tôi. Ăn cái gì cũng bị nhiều người nhìn chằm chằm như vậy, thật sự rất đáng thương. Sau khi chọn món ăn, tìm một cái bàn trống và ngồi xuống, lặng lẽ chờ đợi. Khách ơi, thịt nướng đến rồi, xin vui lòng dùng chậm. Người này không phải là người nhìn thấy hồi chiều sao? Không nhìn ra là ăn được. Tiểu nhị này trông rất dễ thương, chỉ là khí chất không thể che giấu này thôi, không giấu một thằng nhóc đàng hoàng. Không muốn nữa, dù sao cũng không phải việc của tôi. Thịt nướng này thơm thật đấy. Ôi, cay quá, cay quá. Xong rồi, tôi về để xem bạn cũ của bố tôi. Khi đến vẫn ổn, sợ là không về được. Khi chuẩn bị tiếp tục ăn, tôi nhận thấy tầm nhìn của người khác đều ở trên người anh ta. Ăn cái gì cũng phải giả vờ, thật là chán. Cảnh này tôi quen rồi. Đây không phải là cách tôi ăn trong thời hiện đại sao? Này, không phải vì tôi là hoa hậu sao? Chỉ có thể ăn một miếng, không ăn nhiều. Cũng hiểu. Nhưng nếu đều là cùng cảnh ngộ, vậy ta sẽ chăm sóc anh ta. Tiểu Bảo, đi lấy tấm màn ở sân sau lại đây. Chị ơi, em mệt mỏi thế này rồi. Chị còn sai em. Chị gái không hề cảm thấy tiếc cho em trai đâu. Tiểu Bảo, chị gái yêu bạn nhất, nhưng chị gái quá hiểu anh ấy. Tôi đặt tấm màn ở sân sau là bởi vì chị em đẹp quá. Trải nghiệm này quá nhiều. Nó được chuẩn bị đặc biệt cho những người hấp dẫn này. Làm người đẹp thật khó chịu. Được rồi, Tiểu Bảo bước đi nặng nề, chạy ra sân sau rồi tấm màn đi rồi. Nhân tiện, cảm thấy thế nào? Chị gái vừa nói có chút không đúng. Cái này gọi là màn sao? Vâng, lần này thực sự được thiết kế riêng cho chị gái. Haha. Khách ơi, với tấm màn này, bạn có thể ăn tự do. Ăn xấu xí cũng không sao. Tiểu huynh đệ thật là linh hoạt tâm tư.
Hắn nhìn người bán hàng trước mắt này vô cùng thuận mắt, rồi lấy ra 1-2 đồng bạc đưa cho Tiểu Bảo. Cảm ơn anh trai. Không cần cảm ơn tôi chỉ là thằng chạy việc. Là do chị gái tôi gửi đến. Đó là người đẹp áo đỏ bên ngoài. Cô ấy nói cô ấy hiểu cảm giác của bạn, cũng nói phục vụ tốt mọi khách hàng. Chăm sóc tâm trạng của khách hàng là mục đích của chúng tôi. Không, hóa ra là em gái đó. Con trẻ đã tinh tế như vậy, thật hiếm. Hắn cười lại lấy ra một túi bạc. Giúp tôi chuyển cho chị gái của bạn. Cảm ơn cô ấy hộ tôi nhé. Không cần đâu. 2 lượng bạc. Trước khi đóng cửa, tôi không thể để mắt đến nó. Nhưng bây giờ cả nhà vất vả cả ngày, có lẽ đều không kiếm được nhiều như vậy đâu. Chị ơi, của em là của chị. 2 túi bạc này đều cho chị. Nhiều như vậy đâu ra? Chúng ta không thể làm thế được. Không phải, là do chàng trai đưa cho. Chị ơi, chị thật có mắt nhìn. Nhìn một cái, thật hào phóng. Chị ơi, chắc chị mệt mỏi vì tiếp khách rồi. Khuôn mặt nhỏ nhắn đều đỏ bừng vì lạnh. Chị yên tâm đợi tôi thành danh. Chị chỉ ở nhà dưỡng nhan. Tiểu Bảo thật tốt. Chị gái yêu bạn nhất. Nhưng tôi không lạnh. Anh Hành hẳn là lạnh hơn. Các anh chị em đều đau lòng rồi phải không? Chị ơi, em vào bếp ăn xiên thịt nhé. Anh Hành đều ăn hết rồi. Đợi đã. Người này rất đẹp trai, rất hào phóng. Len lấy 2 tách trà sữa từ siêu thị ra, gửi thêm một ít đồ ăn nhẹ trong cửa hàng. Người ta hào phóng chúng ta cũng không thể làm việc vặt, biết không? Tiểu Bảo vui vẻ chạy vào bếp, lặp lại với Diệp Đại Cường những gì chị gái nói. Sắp xếp. Đây phải là tách trà sữa đầu tiên của mùa đông. Chú hai, trà sữa là gì? Ăn được không? Uống được không? Anh Hành, đó là thứ mà người lớn dùng. Đừng hỏi nữa. Anh Hành, bạn ra ngoài nhìn chằm chằm một chút nhé. Con và Tiểu Bảo đi sân sau một chuyến, cha ơi. Chúng tôi đã đồng ý. Tôi chỉ phụ trách hái rau. Vậy đây là một mức giá khác. Được rồi, khác nữa. Cha mau vào lấy đi. Con sẽ giúp cha quan sát. Tiểu Bảo nhất định sẽ giúp. Cha sẽ cố gắng đi nhanh nhất có thể. Sao bố vẫn chưa ra? Nếu không có tai nạn. Không phải là tai nạn chứ? Anh ơi, anh đến đây để ý phải không? Bạn nhìn không rõ ràng sao? Tôi cũng muốn uống trà sữa. Các ngươi không được uống trộm. Vậy cũng đổi chỗ khác nói đi. Tiểu Bảo, con người thì sao? Cha đến rồi. Anh Hành không phải bảo bạn nhìn ra ngoài trước sao? Cậu không được chạy ra sân sau nữa. Cha, được rồi, dừng. Không cần lịch sự như vậy, gọi chú là được. Cứu cha của bạn, ông ấy nuôi tôi, nhưng họ nói có sữa là mẹ, có thịt là cha. Cậu con nhỉ, nói cũng không hiểu. Cho bạn uống trà sữa, đừng để người khác nhìn thấy. Tiểu Bảo uống xong nhanh chóng đưa cho khách hàng nhé. Cảm ơn bố. Uống thế nào đây? Uống bằng miệng à? Tôi chỉ uống một ngụm thôi, tôi giữ lại cho chị gái. Không cần, chị gái bạn uống chán rồi. Bạn mở cho anh Hành, chờ lát nữa anh ta sẽ ăn đó. Ha ha ha. Sau khi 3 người uống trà sữa, trở lại nhà bếp đều. Cũng không phải bởi vì bọn họ 3 vừa trộm uống trà sữa, nhìn thấy 2 anh em trong bếp, có chút tội lỗi. Khách nhân, tặng bạn 1 ly trà sữa. Ngoài ra còn có đồ ăn nhẹ sẽ gửi cho bạn sau. Cảm ơn anh bạn. Đồ ăn nhẹ không cần tặng nữa, tôi không ăn được nữa. Không có gì. Diệp Đại bảo, tại sao bạn lại ở đây? Nó liên quan gì đến bạn? Ăn ít củ cải muối. Thôi đi. Bạn là một cô gái, lại xuất hiện trước công chúng để làm việc trong cửa hàng. Thật là không giữ nữ đức. Nữ đức, Hứa Minh, có phải trong đầu cậu có kẹo cao su không? Đất nước chúng ta mở cửa, phụ nữ có thể ra ngoài theo ý muốn. Cậu vẫn còn sống trong quá khứ. Thảo nào bạn không được vào học viện. Sao, nó toàn yêu đương muốn nói gì? Bạn Diệp Đại bảo, bạn ra ngoài làm việc, thật là xấu hổ. Chú ba, anh Hành, Tiểu Bảo ra đây, Hứa Minh đến đập phá rồi. Con tôi thì sao? Đề cập đến đây, giây tiếp theo Diệp ra lớn nhỏ liền xông ra.
Người nào? Ai? Cái gì? Nhị tỷ, Tam ca ca. Cái gì là cái gì? Sao người nhà Diệp đều ở đây? Có phải là cửa hàng của nhà Diệp không? Không thể nào. Làm thế nào họ có thể mua được cửa hàng? Chạy trốn. Bị giáo huấn còn đáng xấu hổ hơn. Tôi chắc chắn chọn cái sau. Các ngươi chờ cho ta. Tôi đợi ngày phá sản. Cười vào bạn, tốt hơn là nhanh lên. Xin lỗi, cuối tuần đã đông khách rồi. Để mọi người xem trò đùa. Hứa Minh này đúng là kẹo da bò. Làm sao vứt cũng không vứt được. Tiểu Bảo, cố gắng lên. Kiểm tra đồng thanh trước. Kết thúc rồi, từng bước một. Tốt nhất là có thể để anh ta tự xấu hổ. Chị gái xem kịch cũng vui. Tôi xin lỗi, tôi không muốn cười. Chị là không giữ được. Cười rồi. Nhưng anh ơi, đừng nhìn em trai tôi còn nhỏ. Học vấn tốt lắm. Có lẽ thật sự có thể thi thủ khoa. Phải không, Tiểu Bảo? Tôi có thể. Chị ơi, em chắc chắn sẽ làm cho gia đình Diệp chúng ta. Trước mặt người ngoài phải cho chị gái mặt mũi. Nhưng tôi thực sự không nhất định có thể thi đỗ giải nhất. Bởi vì khi tôi tham gia kỳ thi này thì con trai ta sẽ tự mình chấm bài. Hy vọng Lý có tầm nhìn. Em gái, mặc dù không biết thư sinh vì sao muốn làm khổ ngươi, nhưng em gái có cái miệng sắc sảo này thật sự làm cho người ta cảm thấy rất vui vẻ. Anh ơi, anh rất sáng suốt. Anh thừa dưới sự tiễn của hai chị em rời khỏi cửa hàng. Một vị khách hào phóng như vậy, đừng nói là tiễn đến cửa, tiễn về nhà cũng không thành vấn đề. Chị ơi, chị không được phép làm vậy. Hôm nay chúng ta kiếm được 4 lạng bạc, trừ chi phí còn hơn 2 lạng nữa. Chờ ngày mai ngày cuối cùng qua cái này. Nếu kinh doanh vẫn có thể tốt như vậy, ngày có thể kiếm được khoảng 2 lạng. Như vậy tiếp tục một ngày mồng 2 lạng. Một tháng là 600 lạng. Một năm, tôi biết. Một năm là 60,0 lạng. Tôi tin rằng chỉ cần bạn cố gắng, này sẽ ngày càng tốt hơn. Hơn 2 tháng, tiền chúng tôi mua cửa hàng là có thể kiếm lại. Tốc độ này thật tuyệt vời. Các người sẽ kiếm tiền. Theo mọi người, tôi cũng có thể hưởng phúc khi còn trẻ. Ha ha ha. Bạn gọi là hưởng phúc là gì? Mỗi ngày phải dọn dẹp nhà cửa và làm việc nhà. Phải làm quần áo và giày cho chúng tôi. Đến lúc đó nhà chúng ta kiếm được rất nhiều tiền. Sắp xếp cho mẹ một cô hầu gái nhỏ trước. Không cần mẹ làm gì cả. Được rồi, ôm chặt cơ hội, không nói những lời trống rỗng. Chuyện này đang diễn ra, Diệp Đại Bảo thực dụng một chút. Đừng để người ta nghĩ nữa. Tiểu Bảo, em muốn đi học không? Không cần, tôi ở nhà xem sách luyện tập chữ dài. Không cần lãng phí tiền để đi học. Ở nhà còn có thể ăn cơm mẹ làm. Tôi thích đồ ăn của mẹ nhất. Đến lúc đó, mẹ mỗi ngày ở nhà đổi món nấu ăn cho bạn. Hứa sẽ nuôi con béo trắng. Mẹ không cần đâu. Hơi béo là được rồi, cũng không cần quá béo ha ha. Em mỗi ngày ở nhà cũng chán. Không sao đâu, ra ngoài tìm người nói chuyện, đi dạo phố hay gì không đó. Không được, tìm chị dâu cũng được. Hãy cho họ biết bạn không phải là người trước đây. Anh đã mệt mỏi cả ngày ở cửa hàng rồi. Ngay cả chuyện nhỏ như vậy cũng nghĩ cho tôi. Tôi không cưới nhầm người. Phải ra khỏi xe. Hai anh em xem cảnh này, lặng lẽ bỏ đi, về nhà trước đi. Ánh mắt kia hình như đang nói, thức ăn cho chó không bao giờ hết. Xin chào người lạ trước màn hình. Chúc bạn cả đời cố gắng, cả đời được chúc yêu. Bạn may mắn, tất cả đều là người yêu. Kho báu có thể lấy đi mọi lo lắng của bạn. Bình luận để lại kết nối cả đời hạnh phúc, cả đời may mắn. Tiểu Bảo, mở cửa đi, mở cửa đi. Sao vậy chị? Lần trước con trai anh, cháu trai tôi, không phải bảo chúng ta đến Dạ Vương phủ làm khách sao? Chúng ta không đến phủ thành đi dạo một chút? Bây giờ vội thế sao? Sáng mai sẽ đi. Không phải chúng ta đã thương lượng rồi sao? Gửi khoai tây và khoai lang không? Nếu không gửi đi mùa này thì không trúng được. Chỉ riêng một mùa thua lỗ cũng rất lớn. Cả nhà đều đi qua đây là trải nghiệm gì? Đại Bảo bị Hứa Minh cáo buộc không giữ nữ tức. Sau khi gia đình Diệp tập hợp trung đoàn và tài khoản độc đoán về nhà, Đại Bảo đề nghị gửi khoai tây cho cháu trai thứ hai của Vương gia. Anh ơi, sáng mai chúng ta sẽ đi. Không phải chúng ta đã thương lượng xong rồi sao? Khoai lang có được gửi đi không? Nếu không gửi đi mùa này thì không trúng được đâu. Chỉ riêng một mùa thua lỗ cũng rất lớn. Cha, con và em trai đến phủ thành một chuyến. Hay chúng ta gửi cái đó cho ai? Lát nữa mùa này sẽ không trúng nữa.
Cha hiểu ý con chứ? Cha hiểu, vậy hai con cẩn thận nhé. Vậy thì nếu không trúng thì phải đợi mùa sau. Đi, cha, con nhất định sẽ bảo vệ tốt cho chị gái. Được, bảo bối, đây là 3 lạng bạc. Cầm theo. Hơn nữa nhà chúng ta cũng không nghèo. Hai con đừng tự làm khổ mình, biết không? Cảm ơn bố yêu. Hôn trái tim. Bố, con cũng yêu bố. Em cũng yêu chị. Hai cha so tâm. Học nhanh quá. Thật dễ thương, bảo bối của tôi. Con trai tiên đế này của ta càng ngày càng hoạt bát, cũng sẽ bày tỏ tình yêu, thật vui mừng. Con đừng nói, con thật sự đừng nói. Con cái tôi mặc dù không điều chỉnh được, nhưng nó có thể mang lại năng lượng tích cực cho mọi người xung quanh. Lại bảo Tiểu Bảo vừa đi không lâu, Diệp Đại Cường đột nhiên phản ứng lại. Gần đây không phải có hái hoa tặc sao? Tôi quên mất. Luôn nghĩ rằng cả hai đều là những đứa trẻ già, nhưng lại quên mất thân thể của bọn họ vẫn là trẻ con thật sự. Cha ơi, con đi bảo vệ anh chị. Con có muốn ăn thịt xào măng không? Tôi sẽ làm cho bạn ăn. Chị, chúng ta đến nhà chủ lý chính mượn xe, hay là đến thị trấn ngồi xe đến Phủ Thành? Tiểu Bảo bị Đại Bảo kéo tay, trong lòng rất vui. Thật tốt khi có chị gái, tốt hơn làm hoàng đế. Hai đứa trẻ sao dám tự đánh xe, có ngốc không? Phải là tốn tiền ngồi xe đến Phủ Thành. Ha, trẻ em lâu rồi, người ta không còn thông minh nữa. Ha. Hả? Bác ơi, xe ngựa đến Phủ Thành bao nhiêu tiền bạc? Chị ơi, chúng ta tiêu tiền đừng quá tay. Bây giờ tôi mới cảm thấy kiếm tiền không dễ dàng như thế nào. Chúng ta đi xe la đi, có thể rẻ hơn một nửa. Con có thể làm gì nữa? Nghe em trai đi. Em trai dễ thương và biết cách quản lý. Tôi rất vui. Sau khi hai người lên xe di chuyển, trên đường đi rất gập ghềnh, Tiểu Bảo nhìn chị gái khó chịu, không nhịn được hỏi ông già lái xe. Bác ơi, kỹ năng lái xe của bác đã bao nhiêu năm rồi? Cái gì? Đánh xe đi. Xe gì? Quên đi, Tiểu Bảo. Cha chúng ta đánh xe còn giỏi hơn thế này. Hơn nữa còn không tỉnh táo. Lái xe đi ông già. Các bạn yên tâm, đây là chuyến thứ 2 tôi đến Phủ Thành rồi. Hai chị em lặng lẽ nhìn nhau. Chị ơi, ở đây Phủ Thành đi bộ cũng nửa tiếng đồng hồ. Thật sự không được, chúng ta hãy xuống xe và tự đi bộ đi. Mê mơn, chú ơi, chú dừng lại đi. Chúng ta sẽ xuống đây. Các ngươi đây là chê lão già, kỹ năng lái xe của tôi không được sao? Tôi đã nói tôi là người giỏi nhất, hạng nhất. Thật sự là hạng nhất. Nhưng bây giờ chúng tôi không muốn đến Phủ Thành nữa. Chú ơi, chú làm tốt nhé. Các bạn chỉ chê kỹ năng lái xe của tôi không tốt thôi, tôi thấy rồi. Bác ơi, bình tĩnh đi. Chúng tôi vẫn trả theo giá đã thỏa thuận. Tiểu Bảo nhìn thấy vậy nhanh chóng rút tiền ra. Ông lão lấy tiền, lập tức quay đầu lại. Hai chị em nắm tay nhau đi về phía Phủ Thành. Chị ơi, xin lỗi. Đó là lỗi của tôi, nếu tôi không tiết kiệm tiền lẻ, chị sẽ không bị say xe. Tiểu Bảo đừng tự trách mình. Không trách, chị gái yêu thương cậu. Chúng ta cùng đi xem phong cảnh cũng rất tốt phải không? Chị ơi, chạy đi, chạy ra đường phố đông người là được rồi. Tiểu Bảo, nhanh. Họ là hái hoa tắc. Hai chị em không biết chạy bao lâu, lúc này một người đàn ông mặc áo trắng đi ngang qua, như một ánh sáng xuất hiện. Đó là anh ấy, Tiểu Bảo. Cậu có tin vào ánh sáng? Tôi không tin, trẻ con mới tin vào ánh sáng. Vậy thì nhìn đi, hắn đến rồi, hắn đến với hào quang. Chúng ta được cứu rồi. Anh chàng đẹp trai mặc đồ trắng. Chúng tôi là hai đứa trẻ thông minh ở cửa hàng thịt nướng. Cứu chúng tôi. Anh hùng để cứu người đẹp. Là cô ấy, cô em gái nhỏ nhắn lanh lợi đó. Và cậu bé dễ thương. Sao họ lại ở đây? Không quan trọng, hãy nói về việc đẹp trai trước. Không phải, cứu người trước đã. Anh thử chạy đến bên cạnh Đại Bảo. Nhìn hai anh em, lập tức bảo vệ hai người phía sau. Các người là ai? Tại sao lại đuổi thế? Nó là con của tôi. Đừng tọc mạch. Anh trai hào quang, đừng nghe lời họ. Họ là hái hoa TCWG. Tin tôi đi. Em gái, chính thức giới thiệu nhé. Tên tôi là Anh Thừa, tôi tin cô.
Đừng sợ, tôi trốn sau lưng tôi. Lúc này đại bảo Tiểu Bảo cảm thấy an toàn vô cùng. Hai người ngồi nhàn nhã trên băng ghế, ngồi yên lặng ăn dưa hấu. Hai người các người một mắt chuột, một mặt thịt, trông không giống người tốt. Cậu nói gì? Nói lại đi. Tôi nói kẻ trộm mắt chuột mặt thịt không phải là người tốt. Cậu nói gì? Có bản lĩnh bạn nói lại đi. Anh Thừa quay đầu nhìn hai chị em một cái, lại nhìn về phía chuột trộm. Hai chị em cũng không nói nhiều, một cái gì đó không thể nói thành lời. Hạnh phúc thật. Hình ảnh em trai trong tâm trí tôi. Trăm mấy điểm. Võ công của anh chàng này có thể mấy phần. Giống tôi. Ha ha ha. Làm gì vậy? Đùa trên đường phố, gan không nhỏ. Đưa hết cho tôi. Họ là hái hoa tặc. Anh trai này là để cứu chúng tôi. Hái hoa tặc. Hoa đâu mà tặc? Ha ha, xem ra là rắn chuột một tổ. Làm sao đây? Vừa ra khỏi miệng hổ lại vào hang sói. Xem này, đến nha môn quận muốn trốn thoát càng khó hơn. Chị yên tâm, không sao đâu, chúng ta hãy nói chuyện với con trai tôi. Ta là cha ngươi. Ngươi không cứu ta, ta cùng ngươi ngủ. Tiểu Bảo, cậu thật dám nghĩ. Diệp Tiểu Bảo nhìn cách chị gái thỏa hiệp, không nhịn được tiến lên nói. Chúng tôi muốn xem, nơi này còn có công bằng không? Ngày mai, kêu gọi công khai, hay trong một quận Quảng Ninh. Người của thẩm phán cũng vậy. Sắc lệnh này cũng không phải là thứ tốt, giao người dân cho một đám năng nha. Tiểu Bảo tức giận, vẫn cố gắng kìm nén mấy lời cuối cùng. Đất nước tôi đã vất vả cai trị, bây giờ lại có côn trùng như vậy. Tòa án có tham nhũng như vậy không? Em trai tốt. Hay lắm. Chị ơi. Chắc chắn rồi, lần trước tôi cảm thấy đúng. Đứa trẻ này đứng lên rất mạnh mẽ. Hoàn toàn là phong cách của cấp trên. Lạ thật. Hay lắm. Tỉnh Quảng Ninh này thực sự nên quản lý lại rồi. Đột nhiên truyền đến thanh âm nam tử uy nghiêm, mọi người đều nhìn qua. Chính là hắn. Đã thấy vương gia. Tiểu Bảo đứng đó làm gì? Mau hành lễ đi. Hành lễ gì chứ? Tỉnh Quảng Ninh này nằm dưới thái ấp của hắn. Thật không thể chịu đựng được. Không phải là trách anh ta quản lý không đúng cách sao? Không quan tâm đến những món quà này, để những người không liên quan đều rời đi. Lại cúi đầu nhìn về phía đứa trẻ xuất khẩu thơ chương. Diệp Tiểu Bảo cảm thấy bị nhìn chằm chằm, nhìn lên vừa vặn gặp ánh mắt của Mạc Ngọc. Thực sự thất vọng. Bạn quản lý không đúng cách, người chịu khổ không phải là dân chúng sao? Chuyện gì vậy? Sao ánh mắt này quen quá vậy? Nhìn thấy sợ trong tim tôi. Sao thằng nhóc này lại nhìn tôi như vậy? Trong lòng tôi sẽ có cảm giác tội lỗi. Sao hai đứa lại ở đây? Có phải muốn đến nhà tôi làm khách không? Đừng nói nó không liên quan. Chúng tôi bị hái hoa tặc đuổi theo. Vấn đề này liên quan đến thẩm phán quận Quảng Ninh. Quảng Ninh là phong địa của ngài. Chuyện này và những đứa trẻ gặp nạn trong địa bàn tôi chắc chắn sẽ điều tra đến cùng. Không bao giờ bỏ qua bất cứ ai. Chuyện gì vậy? Nhà vua bị một đứa trẻ sợ hãi ra lệnh. Ta còn vô thức trả lời là huyết mạch áp chế rồi. Muốn cười nhưng không dám cười. Chị ơi, chị đang cười cái gì vậy?